hiện tại tôi đang sống cuộc đời của một nhân vật trong tiểu thuyết ngôn tình, nghe thì có vẻ hoành tráng đúng không? Nhưng tôi không phải là nam chính, mà lại càng không phải nữ chính. Những nhân vật chính với mối tình oanh liệt chấn động đất trời ấy đều đang ở kinh đô cơ. Một đứa con gái của quý tộc nông thôn như tôi thì chẳng liên quan gì cả. Việc duy nhất tôi quan tâm chỉ là liệu hôm nay mình có bắt được con thỏ nào không thôi. Hoặc ít nhất, đó là những gì tôi từng nghĩ. Tất nhiên, việc tôi bị cuốn vào thế giới này đều có nguyên do của nó. Emily, đứa em gái bé nhỏ đáng yêu mà tôi đã hết lòng chăm sóc từ khi mới chào đời, lại có số phận phải kết hôn với nam chính và qua đời ngay khi sinh con. Cuối cùng, con bé chỉ được ghi nhận vỏn vẹn một dòng trong cuốn sách, người vợ cũ đã mất. Chính vì vậy, tôi tuyệt đối sẽ không bao giờ cho phép Cedric Howard kết hôn với em gái tôi. Tôi sẽ cản trở anh bằng mọi cách có thể, tôi sẽ không để anh bước chân vào nhà tôi đâu. Để ngăn cản cuộc hôn nhân bi kịch, cô quyết tâm làm mọi cách để Cedric và Emily không bao giờ đến được với nhau. Nhưng cô đâu ngờ rằng, mọi chuyện lại đi theo một hướng hoàn toàn nằm ngoài dự tính. Cedric bất ngờ quỳ xuống, dịu dàng hỏi cô, liệu tôi có thể có được cái gật đầu kết hôn của tiểu thư Dylan không? Nhìn thấy hành động của anh, Dylan hoàn toàn chết đứng. Đây tuyệt đối không phải là kết cục mà cô mong muốn. Làm sao từ việc ngăn cản nam chính, cô lại trở thành người phải kết hôn với anh ta cơ chứ? Không được, cô không thể để điều này xảy ra. Bởi vì trong cuốn truyện này vốn dĩ đã có một nữ chính thực sự, người mà Cedric định sẵn sẽ ở bên cạnh. Lần này thì tiêu đời cô thật rồi, ngay từ ánh nhìn đầu tiên, tim cô đã đập liên hồi. Người đàn ông lạ mặt cất tiếng hỏi, đây có phải đường đến gia trang của tử tước Langton không? Nhìn chăm chăm vào đối phương, cô lập tức nhận ra danh tính của anh, đó chính là Cedric Rodden Howard. Thấy cô nhìn mình không chớp mắt, Cedric thắc mắc, sao cô lại nhìn tôi như thế? Nhưng trong lòng cô lại sục sôi, người đàn ông này chính là kẻ sẽ mang lại cái chết cho em gái bé nhỏ của cô. Lý do Cedric ở đây là vì ông nội đã ra lệnh, ta không thể tiếp tục nhìn cảnh người thừa kế của ta vẫn chưa chịu kết hôn khi đã ở độ tuổi gần 30 nữa. Đi kết hôn ngay cho ta, tử tước Langton có một cô con gái rất xinh đẹp tên là Harley, cháu hãy kết hôn với cô ấy đi. Cedric cất giọng chán nản, ông có còn minh mẫn không đấy hạ? Cháu đang kiệt sức mà ông lại đường đột ép cháu chuyện này sao? Cụ già liền gắt lên, sao cháu dám ăn nói với ông nội mình bằng cái giọng đó hả? Trong suy nghĩ của Cedric, nhà Langton hiện tại chẳng có chút quyền lực nào, dinh thự thì sập sệ như một đống tàn tích và hoàn toàn kiệt quệ về tài chính. Tuy nhiên, huyết thống dòng dõi của họ lại vô cùng cao quý, thứ duy nhất mà Cedric còn thiếu. Anh mỉm cười quay sang nhìn ông nội này, cháu nghe bà nội kể rằng trước đây ông từng là bạn rất thân với cố tử tước Langton. Nghe đến đây, ông nội giật thót người, mồ hôi hột đổ ra như mưa, ông ấp úng hỏi lại, bà cháu đã nói gì với cháu chứ? Cedric thong thả tường thuật lại câu chuyện cổ xưa, bà bảo phu nhân của cố tử tước, bà Lila Langton thời trẻ là một tuyệt sắc mỹ nữ. Bà còn kể về một gã thanh niên ngốc nghếch đã si mê phu nhân Lila đến mức bỏ ăn bỏ uống. Nhưng phu nhân Lila khi đó đã đính hôn với người mình yêu, người không chỉ là một đấng quân tử mà còn là bạn thân nhất của gã ngốc đó. Vì thế gã chẳng bao giờ có cơ hội giãi bày tâm tư, đến ngày cưới của họ, gã ngốc ấy chỉ biết lén lút trốn một góc quanh đám cưới mà khóc cạn cả nước mắt. Bà còn bảo rằng việc phải chăm sóc cho kẻ vụng về vô dụng này suốt đời là một gánh nặng vắt kiệt sức lực, và câu nói chính xác của bà chính là, không bao giờ nữa, tôi thà chết một mình còn hơn. Nghe những lời này, ông nội của Cedric ôm đầu bức bối, đáng chết thật. Cedric thong thả ngồi trên ghế sofa, mỉm cười trêu ghẹo, ha ha, ông nội à, ông có biết kẻ hèn nhát nhút nhát mà bà nói đến là ai không? Uất ức đến đỉnh điểm, ông đập mạnh tay xuống bàn hét lớn, được rồi, kẻ vụng về vô dụng đó chính là ta đấy, thì sao nào? Sau cuộc trò chuyện đó, Cedric cưỡi ngựa đi qua khu rừng nông thôn, anh vừa đi vừa suy ngẫm lại mọi chuyện, dù đã kết hôn, gia tộc Langton và ông nội mình vẫn giữ liên lạc, có vẻ như họ đã lập một giao ước, đó là để những đứa con đầu lòng của hai nhà kết hôn với nhau. Thế nhưng vì cả hai gia đình đều sinh con trai, nên kế hoạch ban đầu đã không thể thực hiện, chính vì vậy, bây giờ họ lại muốn thực hiện điều đó muộn màng trên đời cháu của mình. Nghĩ đến công việc bận rộn hiện tại, Cedric cảm thấy vô cùng đau đầu, những trò ngẫu hứng của ông già này rồi sẽ có ngày làm mình tổn thọ mất thôi. Ai mà thèm quan tâm đến tình yêu cơ chứ? Thế nhưng, điều quan trọng lúc này là anh nhận ra mình đã đi sâu vào trong rừng. Cedric ngó nhìn xung quanh, thật khó để tìm đường ở cái vùng quê này, quanh đây toàn là rừng núi mênh mông. Đúng lúc đó, tai anh chợt nghe thấy tiếng sột soạt phát ra từ gần đó, liếc nhìn sang, Cedric phát hiện một người lem luốc đang đi ngang qua. Anh liền cất tiếng gọi, này, cậu nhóc, nhưng người đó hoàn toàn lờ đi. Cedric đành phải nói rõ hơn, tôi đang nói chuyện với cậu đấy, người đội mũ nâu sắn gấu quần kia. Lúc này, nữ chính trong bộ dạng giả nam lục sục mới chậm rãi quay người lại, Cedric liền hỏi, đây có phải là đường đến gia trang Langton không? Thấy cô cứ chằm chằm nhìn mình không chớp mắt, anh nhíu mày thắc mắc, sao lại nhìn tôi như thế? Cô thong thả đáp, anh gọi một đứa trẻ, nên tôi đâu biết anh đang nói đến mình. Cedric liền xin lỗi, giờ tôi có thể hỏi đường đến nhà Langton được chưa? Chân mày nữ chính khẽ giật lên một cái, cô dò hỏi, tôi có thể hỏi lý do anh đến thăm nhà Langton không? Cedric đáp trả lạnh lùng, có lý do gì khiến tôi phải nói cho cậu biết sao? Nữ chính không giận mà nhiệt tình chỉ tay về hướng ngược lại và khẳng định, ý tôi là ngài đang đi sai đường rồi.
Nếu muốn gặp tử tước Langton, ngài phải đi hướng đó, cứ đi theo lối đó sẽ gặp một khu rừng, đi tới khi hết rừng là tới nơi, thưa ngài. Cedric có chút hoài nghi, hình như không đúng lắm, nhưng thấy thái độ quả quyết của đối phương, anh đành gật đầu, cảm ơn. Cậu thanh niên khẽ kéo vành mũ nở nụ cười đầy ẩn ý rồi chào tạm biệt. Thế nhưng, đi mãi trên con đường ma mị u uất, Cedric vẫn không thấy Gia Trang Langton đâu. May mắn thay, anh gặp một người phụ nữ, bà ấy liền nhắc nhở, Gia Trang Langton ở hướng kia cơ. Nếu đi tiếp đường này, ngài sẽ đến nghĩa địa đấy. Cedric sửng sốt, nghĩa địa sao? Anh nghiến răng tức giận khi nhận ra tên nhóc danh mãnh kia đã cố tình xỏ xiên chỉ sai đường cho mình. Sau bao trắc trở, Cedric rốt cuộc cũng đến được dinh thự. Trong phòng khách sang trọng, chủ nhân ngôi nhà mỉm cười tiếp đón. Lần cuối ta gặp cháu có lẽ là ở đám cưới của chú cháu. Cậu bé ngày nào giờ đã trở thành một thanh niên tuấn tú rồi. Ông nội cháu dạo này thế nào? Cedric nở nụ cười lịch thiệp đáp, ông cháu vẫn khỏe ạ, sức khỏe của ông vô cùng tốt. Nhưng trong lòng anh lại thầm gào, ông khỏe đến mức tống đứa cháu nội đến tận nơi hẻo lánh này, chỉ vì mối tình đầu từ nửa thế kỷ trước. Ông nhẹ nhàng đặt tách trà xuống nghe tiếng cạch nhẹ rồi tiếp lời, ta hiểu rồi, nghe vậy ta rất mừng. Vậy thì chúng ta bắt đầu bàn việc thôi, điều gì đã đưa cháu đến tận đây vậy? Cedric thầm nghĩ trong đầu, có vẻ như đối phương đã đoán biết trước mọi chuyện. Anh liền đi thẳng vào vấn đề, nói thẳng với ngài, tôi đến đây là để gặp con gái của ngài, tiểu thư Harley. Nghe thấy cái tên đó, ngài Langton tỏ vẻ hơi ngạc nhiên, Cedric chần chừ hỏi lại, tiểu thư Harley, liệu tôi có nhầm tên cô ấy không? Ngài Langton liền đáp, không, cậu không nhầm đâu. Nói rồi, ông trầm ngâm, tôi quả thực có một đứa con tên là Harley. Cedric nhớ đến lời ông nội nói, ông từng nhìn thấy con bé một lần khi nó còn là một đứa trẻ bé xíu, khoảng chừng 6 tuổi. Khi đó, con bé có mái tóc vàng tuyệt đẹp cùng đôi mắt màu xanh lục vô cùng thông minh. Cedric thầm nhớ lại lời ông nội từng khẳng định chắc nịch rằng con gái nhà Langton tên là Harley. Thế nhưng, nhìn người thanh niên trước mặt, anh lập tức nhận ra người này hoàn toàn là nam giới. Anh thầm nghĩ có lẽ do tuổi tác đã cao nên ông nội mới có sự nhầm lẫn này. Ngài Langton quay sang bảo con trai, con có thể lui ra rồi, Harley. Harley lễ phép xin phép rồi lui ra ngoài. Ngay sau đó, Cedric chủ động hỏi tiếp, nhưng trong gia đình ngài có con gái chứ? Ngài Langton mỉm cười trả lời, đúng vậy, ta có 2 con gái. Con gái lớn của ta là Dylan, năm nay 23 tuổi. Còn Emily là con út, vừa tròn 17 tuổi. Giữa hai đứa có một chút khoảng cách tuổi tác. Cedric nhẩm tính, người con gái quá tuổi kết hôn mà ông nội nhắc tới chắc chắn phải là Dylan Langton. Anh cất lời xã giao, cả hai tiểu thư chắc hẳn đều rất xinh đẹp khi thừa hưởng nét đẹp của gia đình. Tôi rất mong được gặp họ. Khi Cedric hỏi về mục đích cầu hôn của mình, ngài Langton ấp úng ngập ngừng. Emily còn khá trẻ và là một đứa trẻ mỏng manh, nhưng khoảng cách 10 tuổi giữa các cặp vợ chồng cũng khá phổ biến, nên Cedric ngơ ngác cắt lời, nhưng chẳng phải ngài vừa nói mình còn một người con gái tên là Dylan sao? Nghe thấy tên Dylan, ngài Langton liền đổ mồ hôi hột, lúng túng né tránh. Dylan, chà, ta cũng không biết nữa, nó có hơi kỳ quặc một chút. Nhìn thái độ của ông, Cedric cảm nhận rõ ngài Langton dường như xấu hổ khi nhắc đến cô con gái lớn. Anh thầm đánh giá, việc cha mẹ thiên vị con cái không phải hiếm, nhưng một người danh giá sẽ không bao giờ bộc lộ sự thiên vị đó ra ngoài. Cedric bắt đầu thất vọng khi nhận ra gia tộc Langton không như mình tưởng tượng. Ngay lúc anh đang ngán ngẩm, một tiếng đập cửa dữ dội vang lên rầm một tiếng, khiến cả phòng khách sững sờ. Một cô gái với mái tóc bồng bềnh và trang phục thanh lịch bước vào, đó chính là Dylan. Nhìn thấy có khách, cô liền tỏ ra ngỡ ngàng rồi nở nụ cười ngượng ngùng, "Ôi trời, xin hãy thứ lỗi cho con không biết là chúng ta đang có khách." Thế nhưng ngay sau đó, ánh mắt cô đột ngột trở nên sắc lẹm, giáng một cú liếc đầy đe dọa về phía Cedric. Sự thay đổi thái độ nhanh như chớp khiến Cedric giật mình sững sờ. Dylan thốt ra một từ lạnh ngắt, "Tạm biệt." Lời chào ấy lập tức kích hoạt ký ức trong đầu Cedric. Người phụ nữ này, chẳng lẽ cô ta chính là tên nhóc sức sực mình đụng độ trên đường lúc nãy? Bầu không khí giữa hai người như nổ tung bởi những tia sét đối đầu dữ dội. Cedric thầm nghĩ, làm sao trước đây mình lại có thể nhầm cô ta thành một cậu con trai chứ? Ngài Langton cất tiếng hỏi con gái có chuyện gì. Dylan nhanh chóng cất lời xin lỗi cha, giải thích rằng cô vô cùng vui mừng vì vừa bắt được mấy con thỏ nên chạy xông thẳng vào đây, chứ hoàn toàn không biết nhà đang có khách quý. Cedric mỉm cười lịch thiệp đáp lại, thỏ sao, chúng là những sinh vật rất đáng yêu đúng không? Tôi cũng rất thích chúng. Nhưng Dylan liền tạt ngay một gáo nước lạnh khi thản nhiên nói, chúng là để làm bữa tối đấy. Cedric ngẩn người, hả? Dylan tiếp tục miêu tả việc mình đã giăng bẫy bắt được 3 con thỏ rất béo ở khu rừng phía tây, dù bộ lông của chúng đã bị xé nát không dùng được nữa, nhưng cô rất vui vì có thịt tươi để đãi khách. Ngài Langton liên tục gọi tên con gái để ngăn lại, còn Cedric thì nhanh chóng nhìn thấu mọi chuyện. Anh nhận ra sự thô lỗ và thiếu tế nhị này hoàn toàn là cố ý. Cô đã cố tình chỉ sai đường cho anh trong lần đầu gặp mặt và giờ đây đang dùng cách thức cổ điển này để khiến anh từ chối cô. Còn Dylan thì đang tức đến mức toàn thân run lên, bàn tay siết chặt, mình chỉ muốn tống cổ tên khốn này ra khỏi đây ngay lập tức và không bao giờ cho hắn đặt chân tới Gia Trang nữa. Anh bình thản như vậy chỉ vì anh không biết gì cả, nhưng tôi thì biết rõ, đứa em gái yêu quý của tôi rồi sẽ phải kết hôn với anh và rồi chết đi như một nhân vật quần chúng vô danh. Vừa soi mình trước gương và chỉnh trải lại trang phục,
Dylan vừa xoay chuyển những suy nghĩ dồn dập trong đầu về cái tên Cedric Rodden Howard. Trong cuốn tiểu thuyết nguyên tác, Cedric xuất hiện ở tuổi 30 và người vợ của anh đã qua đời được 1 năm. Tính ngược lại thời gian, hiện tại Cedric mới 28 tuổi. Điều đó đồng nghĩa với việc toàn bộ chuỗi biến cố từ kết hôn, mang thai cho đến khi sinh con và qua đời đều diễn ra vỏn vẹn trong vòng 1 năm ngắn ngủi. Người vợ quá cố của Cedric được miêu tả là một nữ nhân có mái tóc vàng óng cùng đôi mắt xanh lục, những đặc điểm cực kỳ hiếm gặp ở vùng đất này. Và người duy nhất sở hữu vẻ đẹp ấy không ai khác chính là Emily, cô em gái nhỏ mà Dylan vô cùng yêu quý. Nếu mình không làm gì cả, em ấy sẽ kết hôn với Cedric, sinh con cho anh ta và rồi bỏ mạng ngay trên bàn đẻ. Bữa tối tại gia trang Langton hóa ra lại vô cùng mỹ vị, nhưng bầu không khí trên bàn ăn lại căng thẳng như một trận chiến. Cedric cẩn thận thưởng thức từng thìa súp ngon lành, thế nhưng cảm giác ngon miệng nhanh chóng bị dập tắt bởi ánh mắt rực lửa giận dữ từ Dylan. Cô tiểu thư nhà Langton lườm anh không chớp mắt, cố tình nhìn khách quý bằng thái độ thù hằn cực điểm. Sự tức giận này của Dylan vốn bắt nguồn từ ít phút trước đó, khi ngài Langton yêu cầu cô lui ra để mình bàn chuyện riêng với Cedric. Dylan đã quay người lại với nụ cười tỏa nắng rồi bỗng biến thành nét mặt đầy đe dọa. Tôi sẽ bảo đầu bếp vặn cổ lũ thỏ và chọc tiết chúng thật sạch sẽ, mong rằng ngài sẽ trông chờ bữa tối nhé. Ha ha ha. Nghĩ đến đây, Cedric chán nản tự nhủ, có lẽ nên hoãn lại chuyện đính hôn, bởi anh không thể nào chịu đựng nổi sự soi mói này thêm nữa. Để phá tan sự ngột ngạt, anh quay sang trò chuyện với cô con gái út đáng yêu, tiểu thư Emily. Nhưng ngay lập tức, Dylan đã xen vào với nụ cười rạng rỡ, ngài có thích món này không? Tôi chỉ muốn biết ngài có hài lòng với món thỏ hầm không thôi. Cedric chỉ đành cười tiếp lời, tất nhiên rồi, ha ha. Cô thản nhiên tiếp lời, những chiếc bẫy dạo này được làm tốt lắm ngài biết không, một khi con mồi ngây thơ, yếu ớt đã vướng vào, nó gần như chẳng thể nào thoát nổi. Cedric lập tức nhận ra ẩn ý đen tối sau từng lời nói đó, nhìn ánh mắt sắc lẹm cùng nụ cười ma mị của cô, Cedric hoang mang tự hỏi, rốt cuộc cô ta đang muốn làm gì? Nếu không phải thích anh, thì mưu đồ thực sự đằng sau hành động khiêu khích này là gì? Trong mắt Emily, ánh mắt trao nhau giữa Dylan và Cedric lúc này vô cùng nồng thắm, tựa như một mối tình sâu đậm dâng trào trong sự im lặng. Trái tim cô nàng đập liên hồi vì hưng phấn, trời ơi, Dylan, không lẽ chị đã hoàn toàn phải lòng Cedric rồi sao? Thế nhưng thực tế lại là, hai con người đó thực ra đang ghét nhau cay đắng. Nhảy lùi về thời điểm vài giờ trước đó tại phòng riêng, Emily vô cùng háo hức khi thấy Dylan trở về. Ôi, Dylan, thế nào rồi? Ngài ấy đã nói gì với chị? Mau kể cho em nghe đi. Khác hẳn với sự cuồng nhiệt của Emily, Dylan chỉ trầm mặc không thốt nên lời. Rồi cô câu có nói, anh ta đến để cầu hôn. Nghe vậy Emily không giấu nổi vẻ mặt phấn khích. Ôi Migos, cô đinh ninh rằng vị khách quý này đến để cầu hôn Dylan và hào hứng tưởng tượng ra cảnh chị mình trở thành nữ hầu tước tương lai. Thế nhưng, trái ngược hoàn toàn với sự phấn khích của em gái, Dylan lại dội một gáo nước lạnh, người mà hầu tước nhắm đến không ai khác chính là Emily. Trước sự ngơ ngác của cô em gái nhỏ, Dylan lập tức nổi giận đùng đùng, liệt kê hàng loạt lý do phản đối cuộc hôn nhân này, từ khoảng cách tuổi tác quá lớn cho đến quá khứ tình trường phức tạp của đối phương. Với tư cách là một người chị, cô tuyệt đối không thể duyệt cuộc hôn sự này. Dylan đặt hai tay lên vai em gái, nghiêm mặt dặn dò, em chỉ cần nhớ rằng em không bao giờ có thể thay đổi bản tính của một con người đâu. Thế nhưng khi Emily thắc mắc ai đã dạy điều đó, Dylan lại thản nhiên đáp, mẹ dạy chị. Lời nói này khiến Emily sững người, nhưng mẹ của họ đã qua đời từ khi Dylan mới 6 tuổi rồi mà. Emily băn khoăn hỏi, nhưng tại sao lại là em chứ? Sao lại không thể là chị? Ngài ấy có thể sẽ muốn kết hôn với chị chứ không phải em đâu. Emily thầm nghĩ trong lòng, vì Dylan vừa đáng yêu, tự tin lại vô cùng tốt bụng, không đời nào anh ấy lại không đổ gục trước chị được. Dylan chỉ khẽ cười, chuyện đó sẽ không bao giờ xảy ra đâu, Emily. Ánh mắt Dylan trở nên vô cùng nghiêm túc, dù sao đi nữa, cho dù cuối cùng anh ta có trở thành người đàn ông tuyệt vời nhất thế giới, thì anh ta cũng không dành cho em. Lời nói đầy sức nặng ấy khiến Emily ngoan ngoãn gật đầu, em nghe chị, Dylan. Dylan lấy lại vẻ dịu dàng thường ngày, thế nhé, chị sẽ nằm nghỉ một chút trước khi đến giờ ăn tối, một lúc nữa chúng ta cùng xuống nhé. Emily vui vẻ đồng ý, nhưng chính khoảnh khắc này đã kích hoạt những suy luận mới trong đầu cô. Emily ngẫm lại sự quan tâm kỳ lạ, thậm chí có phần khác thường của Dylan dành cho Cedric. Dylan bảo cô ở lại phòng, tự mình ăn mặc đẹp đẽ đi gặp Cedric, rồi lại kiên quyết khẳng định anh ta không hợp với cô. Ánh mắt Emily bừng sáng như vừa phát hiện ra bí mật lớn. Đúng rồi, mình biết ngay mà, mình không hề đoán sai. Dylan à, dù chị có cố giấu giếm thì em cũng đã biết hết rồi. Emily, một tín đồ cuồng nhiệt của tiểu thuyết lãng mạn đang mải mê chìm đắm trong thế giới tưởng tượng của riêng mình. Chị có tình cảm với vị hầu tước đó đúng không? Em biết là chị có mà. Nếu Dylan mà biết, cô chắc chắn sẽ gào lên, đùa tôi đấy hả? Tôi phải nói bao nhiêu lần nữa là không phải như vậy hả? Những hiểu lầm dường như chẳng những không được giải quyết mà còn đang ngày càng trở nên tồi tệ hơn bao giờ hết. Còn Cedric, nhìn sự thù địch và cảnh giác hiện rõ trên khuôn mặt của vị tiểu thư quý tộc, anh tự hỏi tại sao một tiểu thư lại dành cho anh sự chán ghét không lý do đến vậy, và anh quyết định sẽ không nương tay hay tỏ ra tốt bụng. Nghĩ đến đây, Cedric nở một nụ cười danh mãnh, bắt đầu bóc phốt việc cô đã chỉ sai đường cho mình đến gia trang Langton. Dylan lập tức tái mặt, bối rối không biết giấu mặt vào đâu, lấp liếm nói mình bị mù đường.
Harry nghe vậy liền ngạc nhiên, bị mù đường á, nhưng chưa nói hết câu, anh đã bị một nguồn năng lượng đe dọa đầy sát khí từ em gái làm cho nín họng. Rồi Dylan lập tức đổi sắc mặt, cầu xin Cedric đừng chấp nhặt chuyện nhỏ nhặt này. Cedric nở nụ cười đầy ẩn ý, anh quyết định sẽ chơi đến cùng với Dylan. Cedric đưa ra một đề nghị, tôi hy vọng sẽ có ai cùng tôi đi dạo sau bữa ăn, nhưng nếu tiểu thư đây không quen thuộc với khu vực này thì hỏi cũng chẳng ích gì, phải không? Dylan đang nhai dở thức ăn bỗng khựng lại, đôi mắt mở to đầy hoảng hốt. Cedric nói tiếp, nên tiểu thư Emily có thể làm hướng dẫn viên được không? Nghe thế, Dylan lập tức hét lớn, không, tôi có thể làm hướng dẫn viên cho ngài, xin đấy. Còn Emily thấy vậy, radar lãng mạn lập tức hoạt động, viện cớ cơ thể mình vô cùng yếu ớt, chỉ cần đi hơn 30 bước là sẽ ngất xỉu ngay lập tức, vậy nên chị gái mình sẽ thích hợp hơn. Dylan cười hùa theo, nhưng trong lòng chỉ muốn bóp chết Cedric ngay lập tức. Khung cảnh buổi chiều tà tại khuôn viên hiện lên vô cùng thơ mộng và yên bình. Dylan và Cedric cùng nhau tản bộ giữa vườn hoa rực rỡ. Cedric cố gắng phá vỡ bầu không khí ngột ngạt bằng những lời khen về vẻ đẹp của khu vườn và mong ước được sống trong một khung cảnh thanh bình như thế này. Thế nhưng, đáp lại sự nhiệt tình của anh chỉ là những câu yes ngắn ngủi từ Dylan. Cedric đột ngột hỏi, cô có ghét tôi không? Dylan thản nhiên đáp có, khiến bầu không khí bỗng chốc đông cứng. Nhận ra mình vừa nói gì, Dylan vội vàng thanh minh, tôi lỡ lời rồi, đó không phải là cảm xúc thật của tôi. Tôi không hề ghét ngài chút nào, thật đấy, tôi mong muốn ngài tìm được hạnh phúc, đó là sự thật, nhưng tôi không muốn Emily là người chia sẻ hạnh phúc đó cùng ngài. Cedric trầm ngâm suy nghĩ về thái độ của Dylan, cô dường như đã nắm thóp mục đích của anh từ trước khi anh đặt chân đến đây. Tại sao cô lại nói vậy? Trong lòng anh không khỏi băn khoăn, rốt cuộc vì sao cô lại có thái độ ác cảm với mình đến thế? Dylan cau có, Emily còn quá nhỏ. Dù Cedric cho rằng 17 tuổi không phải quá nhỏ để bắt đầu kết hôn, thì trong mắt Dylan, em gái vẫn còn quá trẻ để tính đến chuyện hôn nhân. Anh tiếp tục kiên nhẫn giải thích, gia tộc hầu tước đâu phải là một khu rừng nguy hiểm đến mức phải sợ hãi. Chúng tôi cũng đâu có nuôi một con quái vật đáng sợ nào có thể nuốt chửng cô ấy chứ. Thế nhưng vừa nghe đến đó, gương mặt Dylan lập tức biến sắc, trong lòng thầm gào lên, nhưng con quái vật đó chính là anh đấy. Phản ứng quá lộ liễu ấy khiến Cedric cảm giác như mình có thể đọc thấu từng suy nghĩ trong đầu cô cố gắng kìm chế, rồi cố gắng chữa cháy. Ý tôi chỉ là, một người sành đời và thượng lưu như anh có lẽ sẽ thấy em ấy không đáp ứng được những tiêu chuẩn của mình. Hả, thượng lưu sao? Dù chúng tôi chỉ là những kẻ quê mùa trốn tỉnh lẻ không am hiểu sự đời, nhưng ít nhất chúng tôi vẫn biết đọc báo đấy. Nghe đến đây, Cedric bật cười, tôi cứ thắc mắc rốt cuộc cô đang ám chỉ điều gì. Chẳng lẽ cô tin tất cả những tin đồn bê bối mà người ta in trên báo về tôi sao? Vậy ý anh là tất cả chúng đều là dối trá. Cedric chột dạ quay đi, thầm nghĩ, thì không hẳn, nhưng 99% những gì báo chí viết về tôi hoàn toàn là bịa đặt. Lúc này, Dylan đột nhiên cất lời khiến anh khựng lại, Katarina Josum, cái tên này nghe có quen với anh không? Cedric kiên nhẫn lên tiếng giải thích, chúng tôi chia tay trong êm đẹp mà. Chắc chắn là không phải rồi, mới 2 ngày trước tôi còn đọc tin về hai người trên báo cơ mà. Có lẽ những gì họ thấy chỉ là lúc chúng tôi đường ai nấy đi thôi, chúng tôi đã hoàn toàn kết thúc rồi. Dylan ngập ngừng nhìn anh, trong mắt tràn ngập sự hoài nghi, tôi không tin anh. Nghe vậy, ánh mắt anh bỗng trở nên sắc lẹm, rốt cuộc trong mắt cô, tôi là loại người như thế nào chứ? Tôi đang nói sự thật với cô, vậy mà cô vẫn khăng khăng cho rằng mọi lời tôi nói đều là dối trá, chỉ vì những tin lá cải vô căn cứ trên báo sao? Đã bao giờ cô dừng lại để nghĩ xem tôi cảm thấy thế nào khi cô liên tục chỉ trích tôi chỉ vì vài tin đồn nhảm nhí ngoài kia chưa? Nhìn thấy biểu cảm hoảng sợ của cô, Cedric khựng lại, trong lòng anh thầm rủa bản thân vì đã quá lời. Đúng lúc này, Dylan đột nhiên lên tiếng, tôi xin lỗi, tôi đã quá thất lễ rồi, xin anh hãy nhận lời tạ lỗi của tôi, anh trong mắt tôi anh luôn chỉ như một nhân vật trong sách vậy. Trong sách sao? Thấy mình nói hớ, cô liền lấp liếm, ý tôi là vì tôi chỉ mới đọc về anh qua báo chí, nên cảm giác anh giống như một nhân vật hư cấu vậy. Chính vì thế mà tôi mới có cái nhìn phiến diện về anh. Cô cúi đầu, nhẹ nhàng đặt tay lên ngực, giọng điệu vô cùng thành kính. Nhưng điều đó cũng không thể bao biện cho những lời lẽ thất lễ vừa rồi của tôi. Xin anh hãy nhận lời xin lỗi chân thành nhất từ tôi. Chúng ta chưa từng gặp nhau, cũng chẳng phải bạn bè. Tôi thừa nhận mình đã cố tình giữ khoảng cách với anh chỉ vì những định kiến phi lý của bản thân. Thế nhưng, sâu thẳm trong lòng, cô biết rõ nguyên nhân thực sự không chỉ dừng lại ở đó. Mọi chuyện bắt đầu từ một cuốn tiểu thuyết ngôn tình kinh điển mà cô từng đọc ở kiếp trước. Đó là một câu chuyện tình yêu mô típ hoàng tử và lọ lem quen thuộc, với những tình tiết vô cùng dễ đoán. Nam chính của cuốn sách là Cedric Howard, một vị hầu tước cao quý, còn nữ chính là Apply, một cô gái thuộc tầng lớp trung lưu. Mọi diễn biến trong cuốn sách sinh ra là để vun đắp cho câu chuyện cổ tích của họ, trong đó bao gồm cả cô, Dylan và cả đứa em gái bé nhỏ Emily. Lần đầu tiên Cedric gặp nữ chính Apply, anh đang ở trong giai đoạn tăm tối nhất của cuộc đời. Anh chìm đắm trong rượu trà, cờ bạc và những hành vi tự hủy hoại bản thân. Tất cả sự suy sụp đó xuất phát từ nỗi đau mất đi cả vợ lẫn con. Người vợ quá cố của anh đã trải qua một ca sinh nở vô cùng khó khăn và chút hơi thở cuối cùng sau khi sinh ra một đứa trẻ chết lưu. Sự mất mát quá lớn khiến Cedric rơi vào tuyệt vọng, ngập trong đủ loại tệ nạn. Cho đến khi anh gặp Apply,
Sự xuất hiện của cô như một ánh sáng chói lọi rọi vào màn đêm tăm tối trong đời anh. Tuy nhiên, cả hai nhân vật chính đều mang những tổn thương từ quá khứ, khiến mối quan hệ của họ liên tục bị bủa vằn bởi những hiểu lầm. Cedric nghĩ Apply đến với mình chỉ vì tiền, trong khi Apply lại tin rằng anh chỉ thèm muốn thân xác cô. Mọi chuyện còn tồi tệ hơn khi một sự thật trớ trêu được hé lộ, Apply lại có ngoại hình giống hệt người vợ đã mất của Cedric. Ở kiếp trước, khi đọc cuốn sách này, cô đã cực kỳ yêu thích nó, mặc dù là một mô típ cũ rích, nhưng sự kết nối cảm xúc sâu sắc và những màn đối đáp đầy mê hoặc giữa hai nhân vật chính đã hoàn toàn chinh phục cô. Cô thành tâm cầu chúc cho họ được hạnh phúc và chưa từng có ý định ngáng đường tình yêu của họ. Cô chỉ muốn giữ cho câu chuyện diễn ra đúng như những gì đã được viết, ngoại trừ một chi tiết duy nhất. Giá như trong cuốn sách đó, người vợ đầu của hầu tước không được miêu tả là một cô gái có mái tóc vàng óng và đôi mắt xanh lục bảo. Mái tóc vàng như ánh mặt trời, đôi mắt xanh như ngọc bích, đó chính là diện mạo của người vợ đã chết vì sinh khó trong tiểu thuyết. Và đó cũng chính là đứa em gái yêu quý của cô, Emily Langton, con gái của một quý tộc đáng kính. Người sẽ gả cho hầu tước để mang lại dòng máu hợp pháp cho anh, rồi sau đó phải nhận lấy một kết cục bi thảm. Mọi chuyện bắt đầu từ vài năm trước, khi Dylan tình cờ đọc được một bài báo về scandal tình ái của hầu tước Cedric. Cái tên cùng tước vị ấy như một mồi lửa, đánh thức ký ức từ kiếp trước trong cô về một cuốn tiểu thuyết ngôn tình. Thế nhưng lúc đó, cô hoàn toàn không hề biết rằng em gái Emily của mình lại chính là người vợ quá cố bi thảm của anh ta. Trong nguyên tác, cái tên Emily Langton chưa từng một lần xuất hiện, mà chỉ được gọi bằng những danh xưng lạnh lùng như người vợ đã mất hay cựu hầu tước phu nhân. Nhưng đối với Dylan, người đã sống ở thế giới này gần 20 năm, đây chính là gia đình bằng xương bằng thịt mà cô yêu thương nhất. Mẹ cô đã qua đời ngay sau khi sinh ra Emily, đứa trẻ thiếu thắng ấy khi mới lọt lòng nhỏ bé và yếu ớt đến mức tưởng chừng như có thể trút hơi thở cuối cùng bất cứ lúc nào. Mới 6 tuổi đầu, Dylan đã tự thề với lòng mình bằng mọi giá phải giữ cho sinh mạng bé nhỏ này sống sót. Cô thức trắng đêm bên nôi, chăm chút từng thìa thức ăn, canh từng nhịp thở của em gái. Cho đến tận bây giờ, dù Emily đã hoàn toàn khỏe mạnh, Dylan vẫn giữ thói quen lẻn vào phòng để kiểm tra xem em mình có còn thở hay không. Vì vậy, khi nhận ra số phận bi thương đang chờ đợi Emily trong tiểu thuyết, cô không thể khoanh tay đứng nhìn. Cô nhất định phải ngăn chặn tương lai tàn khốc ấy xảy ra bằng cách tự mình nhảy vào giữa để can thiệp. Thế nhưng trong cuốn tiểu thuyết ấy, bản thân Dylan lại là nhân vật như thế nào, tên của cô cũng chưa từng xuất hiện. Trong sách, cô chỉ được gọi bằng cái tên tiểu thư Samuelson, kẻ phản diện đê tiện bị hầu tước Cedric ghét bỏ đến mức không bao giờ muốn gọi tên thật. Trong nguyên tác, cô ta là một kẻ tham lam, luôn tìm cách quyến rũ chồng của em gái mình, thậm chí ngay trong đám tang của Emily cũng không từ thủ đoạn. Những lời miêu tả về cô ta trong sách đầy sự ghê tởm với ánh mắt xảo quyệt và những khao khát đê hèn. Trở lại với thực tại, nhìn người đàn ông trước mặt chấp nhận lời xin lỗi của mình, Dylan nhẹ nhàng mỉm cười, "Cảm ơn anh, và tôi cũng xin lỗi vì sự thất lễ vừa rồi." Nhìn nụ cười rạng rỡ bất ngờ của cô, Cedric không khỏi ngẩn ngơ, anh chưa từng nghĩ cô lại có thể cười đẹp đến thế. Nhưng ngay giây tiếp theo, Dylan liền thu lại nụ cười, cất giọng kiên quyết, "Tuy nhiên tôi vẫn phản đối việc anh kết hôn với Emily." Ngày hôm sau, một bữa tiệc khiêu vũ nhỏ được tổ chức tại dinh thự Langton để đãi khách. Trong không khí nhộn nhịp của buổi tiệc, Cedric cảm thấy đầu mình muốn nổ tung khi xung quanh anh lúc nào cũng văng vẳng tên của Emily. Ngay sau cuộc trò chuyện ngoài vườn hôm qua, Dylan đã lập tức bám giết lấy anh không rời để thực hiện kế hoạch xua đuổi. "Thưa ngài hầu tước, xin anh đừng cầu hôn Emily lúc này, làm ơn hãy đi về nhà ngay đi." "Điều đó là không thể đâu." "Thế sao? Vậy thì tôi sẽ cản trở anh cầu hôn Emily bằng mọi giá." Cô bám theo anh khắp nơi, gào lên liên tục khiến Cedric bất lực đến phát điên. Anh thừa biết nếu bây giờ đùng đùng bỏ về, anh sẽ chẳng khác nào một kẻ tráo trở. Hơn nữa, ông nội của anh cũng sẽ không đời nào cho phép anh quay về khi chưa hoàn thành nhiệm vụ. Nhưng cứ nhìn Dylan bám đuôi thế này, anh lại càng không muốn bỏ cuộc. Bất chợt, Cedric nhìn thấy Dylan và Emily đang đứng cười nói cùng nhau. Một ý nghĩ danh mãnh lóe lên trong đầu vị hầu tước. Anh tự nhủ, nếu bây giờ mình tiến lại đó và ngỏ lời mời Emily một điệu nhảy thì sao nhỉ? Theo phép lịch sự, chủ nhà không thể nào từ chối lời mời nhảy đầu tiên, để xem cô sẽ xoay sở thế nào để thoát khỏi tình huống này. Với nụ cười đắc thắng, Cedric sải bước tiến về phía hai chị em. Phát hiện ra sự xuất hiện của anh, Dylan hốt hoảng nắm lấy tay em gái định bỏ chạy, nhưng Cedric đã nhanh hơn một bước, anh chặn đường và nở nụ cười đầy ẩn ý. "Chào buổi tối, tiểu thư Dylan, tiểu thư Emily." Nhìn gương mặt biến dạng vì hoảng sợ lẫn tức giận của Dylan, Cedric cảm thấy vô cùng hả hê. Đã đến lúc anh phải đòi lại cả vốn lẫn lời cho những phiền phức mà cô gây ra rồi. Anh lịch thiệp cúi đầu, cất lời hướng về phía cô em gái, "Tiểu thư Emily, tôi có thể mạn phép mời cô." Chưa kịp để anh nói hết câu, Dylan đã kịch liệt chen vào, "Thật không thể tin nổi, làm sao ngài lại biết được cơ chứ? Tôi thực sự cực kỳ muốn được nhảy đấy, nhưng chớ trêu thay, chẳng có ai mời tôi nhảy cả. Ngài có tin được không? Ôi, giá như có một quý ông tốt bụng nào đó ngỏ lời nhảy với tôi thì tuyệt biết mấy." Cô giơ chiếc thẻ khiêu vũ ra, rơm rớm nước mắt rồi nhìn anh bằng ánh mắt long lanh đầy khao khát. Cedric không ngờ cô lại mặt dày và diễn sâu đến mức này, anh khẽ cười hùa theo trò của cô. "Vậy thì, cô có muốn nhảy với tôi một điệu không?" Không một giây chần chừ, Dylan chộp lấy tay anh, mặt hớn hở reo lên, "Rất sẵn lòng, ngài thật là tốt bụng quá đi."
Giữa bầu không khí giả tạo này, người duy nhất thực sự vui mừng lại chính là cô em gái mê ngôn tình, Emily. Điệu nhảy vừa mới bắt đầu chưa đầy 1 phút, nhưng vị hầu tước cao quý đã cảm thấy đôi chân của mình khó mà sống sót sau buổi tối hôm nay. Mấy cú dẫm chân giày cao gót giã thẳng xuống chân anh, kèm theo lời xin lỗi hời hợt của Dylan. Cedric cắn răng chịu đựng, chợt nhớ lại lời chúc may mắn của Emily lúc nãy. Hóa ra cô em gái chúc anh may mắn là để cầu nguyện cho đôi chân của anh sao? Dylan vừa nhảy vừa tiếp tục màn thẩm vấn. Ở thủ đô có biết bao quý cô thời thượng, đâu nhất thiết cứ phải là Emily đúng không? Thực ra là có đấy, tôi không cần biết người khác thế nào, nhưng tôi cần dòng máu gia tộc Langton. Lời nói coi trọng dòng máu của anh ngay lập tức chọc giận Dylan. Cô giẫm mạnh thêm một cú nữa, ánh mắt bừng bừng lửa giận, thật là xúc phạm Emily. Ý anh là anh coi em ấy thuần túy như một công cụ để phục vụ lợi ích cá nhân sao? Sao anh dám? Cedric nhăn mặt vì đau nhưng vẫn cố giữ vẻ thản nhiên. Cho tôi xin lỗi, nhưng cô nói thế hơi quá rồi. Hôn nhân giữa hai gia tộc quý tộc là chuyện quá đỗi bình thường mà. Gia tộc Langton sở hữu một lịch sử lâu đời và dòng máu vô cùng thuần khiết, nhưng đổi lại, họ lại sa sút về tài chính. Mang trong mình tinh thần quý tộc cao quý, họ chưa từng nghĩ đến việc tăng tiền thuê đất của người dân dù trải qua mất mùa. Sự kiêu hãnh và danh dự đã ngấm sâu vào máu thịt của họ. Đúng là gia tộc cô đã sa sút, những gì còn lại chỉ là cái danh xưng cao quý. Cô biết rõ điều đó, nhưng cô chẳng thích một chút nào. Dylan tiếp tục giẫm chân anh, vừa nhảy vừa tha thiết bày tỏ, tôi xin lỗi. Nhưng Emily thì khác, em ấy vẫn là một đứa trẻ đầy mộng mơ, rất thích đọc tiểu thuyết ngôn tình và luôn khao khát một tình yêu mãnh liệt, lãng mạn. Còn cô thì không sao. Dylan không trả lời mà nói, nếu anh muốn tìm một dòng máu thuần khiết thì ngoài kia vẫn còn nhiều quý tộc khác mà, nhưng không ai thuần khiết và danh giá như dòng họ Langton. Dù có phải nói ra điều này khiến tôi xấu hổ, nhưng tài chính của nhà Langton đang lâm vào cảnh kiệt quệ, tôi thực sự không khuyên anh nên dính vào gia đình chúng tôi đâu. Cedric mỉm cười tự tin, chuyện đó không thành vấn đề. Gia tộc Southwark của tôi rất giàu có, tôi tin là mình có thể chinh phục được em ấy bằng chính sự quyến rũ của bản thân. Dylan nhìn anh đầy khinh bỉ, sự tự tin lố bịch này là sao chứ? Tôi xin lỗi, nhưng tôi sẽ tiếp tục phản đối cuộc hôn nhân này. Có biết bao nhiêu tiểu thư quý tộc ngoài kia, sao anh không thể buông tha cho em ấy chứ? Vậy nếu như Emily không được, thì cô thấy sao? Dylan nghe vậy liền tức giận dẫm liên tiếp lên chân anh. Tôi sẽ cực kỳ vui mừng nếu anh chịu từ bỏ chuyện này đấy. Xin lỗi vì đã dẫm chân anh nhé, tiểu thư Dylan. Tôi sẽ không đột nhiên biến mất chỉ vì cô dẫm lên chân tôi vài chục lần đâu, mới có 7 lần thôi. Và tôi không cố ý, chỉ là tôi không có nhiều cơ hội đi nhảy thôi mà. Nhưng nếu anh chịu biến mất thì tốt biết mấy. Gương mặt Cedric chợt trở nên nghiêm túc. Có thật là cô làm tất cả những điều này chỉ vì lo lắng cho em gái mình không? Dylan khựng lại, ý anh là sao? Cô đã qua cái tuổi kết hôn lý tưởng rồi. Cô có chắc là mình không hề đố kỵ khi em ấy lại là người được kết hôn trước? Chưa kịp nói hết câu, một cú giẫm gót nhọn hoắt ghim thẳng xuống chân Cedric khiến anh đau đớn đến biến dạng nét mặt. Dylan ghé sát tai anh, nở nụ cười danh mãnh rồi thì thầm, cú vừa rồi là tôi cố ý đấy. Nói rồi, cô thẳng tay đẩy anh ra rồi quay lưng bước đi một cách kiêu hãnh, bỏ lại vị hầu tước đứng ngơ ngác giữa phòng vũ hội. Đêm muộn, tại khuôn viên dinh thự, Dylan một mình ngồi thẫn thờ bên đài phun nước dưới ánh trăng, tiếng bước chân nhẹ nhàng tiến lại gần. Cedric xuất hiện, phá tan sự tĩnh lặng. Dylan lên tiếng trước, anh không cần phải xin lỗi đâu. Coi như chúng ta hòa nhau sau những gì xảy ra trong phòng vũ hội. Nhưng đó là tại vì cô dẫm lên chân tôi mà. Dylan tức giận siết chặt tay, rồi thở dài khẽ lên tiếng, nghe này, tôi biết trong mắt anh tôi là một kẻ rất kỳ quặc, nhưng tôi chỉ muốn những điều tốt đẹp nhất cho em gái mình. Anh không phải người xấu, ngược lại anh là một người rất xuất sắc. Chỉ là tôi không muốn anh trở thành chồng của Emily mà thôi. Cedric hỏi lại, vậy nếu như người đó là cô thì sao? Dylan ngơ ngác nhìn lên. Nếu như tôi không cầu hôn Emily, mà ngỏ lời cầu hôn cô, thì cô có đồng ý không? Dylan khó hiểu, hả? Nhưng anh đâu có làm thế, chuyện đó đâu ai biết trước được, không đời nào. Tại sao anh lại cầu hôn tôi khi có Emily ở đây chứ? Nhìn cô gái trước mặt liên tục tự hạ thấp bản thân, Cedric khẽ nhíu mày không hài lòng. Tại sao lại không chứ? Thì, đầu tiên là tôi đã cực kỳ vô lễ với anh mà, biết đâu tôi lại thích những cô gái mạnh mẽ và hung dữ thì sao? Anh đang trêu đùa tôi đấy à? Tôi không đùa, tình hình bây giờ đã khác rồi. Cô rất quyết đoán, kiên định và dai dẳng, và điều đó khiến tôi cảm thấy hứng thú. Cedric mỉm cười, tôi bắt đầu thấy cách nói chuyện sắc sảo của cô khá quyến rũ rồi đấy. Dưới ánh trăng tuyệt đẹp này, tôi bỗng nhiên muốn hỏi cô một điều. Dylan nổi hết da gà, run rẩy xô anh ra, anh làm tôi thấy giận người rồi đấy, làm ơn dừng lại đi. Cedric nở nụ cười mê hoặc, khẽ cất lời, tiểu thư Langton, cô có đồng ý kết? Chưa kịp nói hết câu, tiếng bụi cây rung chuyển dữ dội. Emily từ trong lùm cây lao ra, nước mắt đầm đìa gào lên, tôi biết ngay mà. Cả Dylan lẫn Cedric đều giật bắn người, trố mắt nhìn cô em gái đang kích động trước mặt. Chưa kịp để Dylan giải thích, Emily đã sướng rơn, hai mắt sáng rỡ như vơ được vàng. Tôi biết ngay mà, ngài hầu tước đã đem lòng yêu chị rồi, chị Dylan. Cô em gái phấn khích gào lên rồi quay lưng, lao như một mũi tên về phía sảnh vũ hội. Anh Harley ơi, ngài hầu tước đã cầu hôn chị Dylan rồi. Dylan hốt hoảng đuổi theo đằng sau, chờ đã Emily, nghe chị nói đã. Bình thường chạy vài bước đã mệt lử,
Vậy mà lúc này Emily lại lao đi với tốc độ của một cơn gió, bỏ lại Dylan thở không ra hơi. Tiếng gào của Emily như một quả bom dội thẳng vào phòng vũ hội. Tước sĩ Robert Langton, cha của hai cô gái biến sắc mặt, con vừa nói cái gì cơ? Emily hào hứng kể lại cho cha và anh trai, không quên thêu dệt thêm hàng tá chi tiết lãng mạn. Trời ơi, ngài hầu tước đã cầu hôn chị Dylan ở ngoài vườn đấy hả? Dylan, cô gái bướng bỉnh khiến tôi say đắm, tôi muốn ngỏ lời cầu hôn cô dưới ánh trăng lung linh này. Anh ấy đã nói như thế đấy hả? Mọi người xung quanh ồ lên kinh ngạc. Dylan lết thân mình mệt mỏi vào phòng, mặt mũi xám xịt định giải thích, không phải, hoàn toàn sai rồi. Anh ta đâu có nói thế, em đang bịa ra cái quái gì vậy Emily? Bình thường đi lại vài bước em đã ngất xỉu rồi, sao hôm nay em chạy nhanh thế hả? Không phải như thế đâu. Mọi ánh mắt trong vũ hội lập tức đổ dồn về phía Dylan khiến cô vô cùng áp lực. Cô nuốt nước bọt, mọi người nghe tôi giải thích đã, mọi người hiểu lầm tất cả rồi. Emily nhảy trồm lên, con không hề nói dối, chính tai con đã nghe thấy hết mà. Dylan cười xòa đính chính, đúng là em có nghe thấy, nhưng anh ấy chỉ nói đùa mà thôi. Thế nhưng, hai từ nói đùa vừa thốt ra, nét mặt của người cha lập tức trở nên vô cùng đáng sợ. Cái gì? Anh ta cầu hôn con để làm trò đùa sao? Sát khí tỏa ra khiến Dylan dùng mình nhận ra mình vừa phạm phải một sai lầm nghiêm trọng. Đối với một gia tộc trọng danh dự như Langton, một người đàn ông danh giá tuyệt đối không được phép lấy chuyện cầu hôn ra để làm trò đùa. Dylan lúng túng đáp, dạ, không phải thế, nếu không phải thì chuyện cầu hôn này là thế nào? Dylan khóc không thành tiếng trong lòng. Cô làm sao có thể khai ra rằng mọi chuyện bắt đầu từ việc cô cản trở anh ta kết hôn với Emily cơ chứ? Nhìn con gái ấp úng, Robert Langton quay sang phía cửa, cất giọng lạnh ngắt, vậy thì, có lẽ ngài sẽ cho tôi một lời giải thích, thưa hầu tước. Cedric thong thả bước vào. Giữa bầu không khí căng thẳng, anh vẫn giữ vẻ điển trai người người cùng nụ cười ẩn ý hướng về phía Dylan, khiến cô nổi hết da gà. Nói cho tôi biết, ngài thực sự đã quyến rũ Dylan rồi đưa ra một lời cầu hôn giả dối sao? Dylan vội vàng nhảy vào. Ôi cha ơi, dĩ nhiên là không rồi, con đừng yên đó. Dylan, thấy không thể cứu vãn, Dylan đành im lặng. Người cha quay sang nhìn Cedric với ánh mắt sắc như dao, những gì Emily nói có phải là sự thật không? Cedric điềm tĩnh trả lời, có lẽ cô ấy đã hiểu sai một vài chi tiết nhỏ, nhưng về cơ bản thì những gì cô ấy nghe được là đúng. Tuy nhiên, tôi vẫn chưa chính thức cầu hôn tiểu thư Dylan. Nghe vậy, Dylan thầm gào thét trong đầu, xin anh đấy, hãy mau xin lỗi rồi kết thúc chuyện này đi. Cedric tiếp tục, thành thật xin lỗi ngài tử tước. Dylan mừng rỡ trong lòng, đúng rồi, giỏi lắm. Cedric đỏ mặt nói tiếp, chuyện này đáng lẽ không nên chỉ giữ riêng giữa tôi và Dylan, mà tôi nên thưa chuyện trực tiếp trước sự có mặt của ngài. Nụ cười trên môi Dylan lập tức đóng băng. Cedric tiến lại gần, trước sự ngỡ ngàng của tất cả mọi người, anh từ tốn quỳ một gối xuống, rút ra một chiếc hộp nhung và mở ra một chiếc nhẫn đính hôn lấp lánh. Tiểu thư Dylan, liệu tôi có thể có được vinh hạnh ngỏ lời cầu hôn cô không? Cả phòng vũ hội bùng nổ trong những tiếng reo hò phấn khích. Emily khóc trong sung sướng, chị Dylan, chị làm gì thế? Mau đồng ý đi chị. Trong khi mọi người xung quanh chìm đắm trong sự lãng mạn, bóng tối hoảng loạn hoàn toàn bao trùm lấy Dylan. Cô đứng chết lặng, gương mặt tối sầm lại trong sự tuyệt vọng tột cùng. Cô biết rằng mình vừa tự tay đẩy bản thân vào một rắc rối siêu to khổng lồ rồi. Đối với gia tộc Langton, từ Miles không đơn thuần là một cái tên, mà nó đã trở thành một từ lóng dùng để chửi rủa mỗi khi họ rơi vào một hoàn cảnh xui xẻo đến mức tồi tệ nhất. Mọi chuyện bắt đầu từ nhiều năm trước. Miles Whitewood, con trai cả của Baron Whitewood và là bạn thanh mai trúc mã của nhà Langton, vốn là hôn phu của Dylan. Thế nhưng vào đêm dạ tiệc đón năm mới, hắn ta đã làm một điều vô cùng ngu ngốc. Giữa chốn đông người, hắn dõng dạc tuyên bố hủy hôn với Dylan bằng một lý do không thể trơ trẽn hơn. Anh chưa từng thực sự yêu em, anh chỉ coi em như một người bạn mà thôi, nên anh không muốn hôn em, bởi vì người anh yêu không phải là em, mà là Emily. Chưa dừng lại ở đó, hắn còn đóng vai một kẻ si tình đau khổ, phân trần rằng bản thân không hề có ý định theo đuổi Emily, mà chỉ muốn sống thật với lòng mình vì việc dối trá làm hắn quá dằn dằn. Dylan phát điên không phải chỉ vì bị hủy hôn công khai, mà vì khi đó em gái Emily của cô mới chỉ vừa tròn 15 tuổi. Sau scandal ố dề đó, hắn bỏ trốn khỏi thị trấn, và từ đó cái tên Miles chính thức trở thành câu chửi thề kinh điển của gia tộc Langton. Quay trở lại với hiện tại, Dylan nhận ra mình vừa tự xô bản thân vào một mớ Miles tồi tệ chưa từng có. Gia tộc Southwark của hầu tước từng giúp đỡ nhà Langton rất nhiều. Nếu bây giờ cô thẳng thừng từ chối lời cầu hôn này, ngay ngày mai các mặt báo sẽ giật gân dòng tít. Con gái tước sĩ Langton công khai làm nhục và từ chối lời cầu hôn của hầu tước Southwark. Nhưng cô thực sự không muốn kết hôn với Cedric, cô không muốn thế chỗ Emily để rồi phải chết vì sinh khó. Hơn nữa, nếu tương lai cô lỡ đem lòng yêu anh, rồi nữ chính Upline xuất hiện thì số phận cô sẽ đi về đâu? Dylan bối rối đến mức muốn gục ngã. Đúng lúc ấy, một giọng nói trầm ấm của một ông lão cất lên, tôi biết tiểu thư đang rất hồi hộp, nhưng xin đừng bắt chúng tôi phải chờ đợi nữa. Hãy cho cậu ấy một câu trả lời đi. Dylan giật bắn người quay lại, sự xuất hiện của vị ông lão khiến cả cô lẫn Cedric đều bàng hoàng. Đó chính là công tước Graham Howard, ông nội của Cedric. Dylan lập tức nhận ra một điểm bất thường. Trong nguyên tác tiểu thuyết, vị công tước này đáng lẽ đã qua đời từ lâu trước khi Emily chết. Sự ra đi của ông,
cộng thêm cái chết của vợ con đã đẩy Cedric vào bi kịch tuyệt vọng, nhưng ở thế giới này, ông vẫn còn sống khỏe mạnh. Đó là lý do vì sao Cedric lúc này mới chỉ mang tước vị hầu tước chứ chưa lên ngôi công tước. Công tước mỉm cười hòa nhã nói, ha ha, ta đến ngay sau khi nhận được thư của cháu. Một cảnh tượng tuyệt đẹp làm sao, ôi, có vẻ ta đã ngắt lời một thời khắc quan trọng rồi. Không sao đâu, Cedric, hãy cho cô gái trẻ này thêm một cơ hội nữa để trả lời cháu đi. Cedric nhìn ông nội rồi quay sang nhìn Dylan, tiếp tục ngỏ lời, ngài ấy nói đúng đấy, Dylan, cô có đồng ý kết hôn với tôi không? Vị công tước xúc động rơi nước mắt, 2 lần rồi, thằng bé đã cầu hôn không chỉ một mà những 2 lần, tuyệt vời quá. Đứng trước tình thế này, Dylan biết mình hoàn toàn không còn đường lui, nếu từ chối, danh dự của gia đình cô sẽ tiêu tùng. Nén tiếng thở dài bất lực, cô cất giọng ngập ngừng, "Vâng, tôi đồng ý." Tiếng reo hò và vỗ tay vang dội khắp phòng vũ hội. Cedric mỉm cười trao vào tay cô chiếc nhẫn đính hôn của bà nội anh. Chiếc nhẫn hơi rộng, tuột nhẹ trên ngón tay cô. Dylan gượng cười, nước mắt tuôn rơi trực trào. Mọi người xung quanh đều xúc động tưởng cô khóc vì quá hạnh phúc. Thế nhưng, Cedric lại hoài nghi nhìn biểu cảm kỳ lạ của cô, chẳng lẽ chỉ riêng việc kết hôn thôi cũng đủ khiến cô ấy phát khóc thế sao? Sự thực là trong đầu Dylan lúc này, ngọn lửa quyết tâm lại một lần nữa bùng cháy, cô nhất định không chịu thua. Phải có cách nào đó vừa giữ cho Emily sống sót, vừa giúp cô tìm thấy tình yêu thực sự, lại vừa đưa Cedric và nữ chính Apply về bên nhau chứ. Một ý tưởng lóe lên trong đầu Dylan khiến cô nở một nụ cười gian xảo. Đúng rồi, chỉ cần làm cho Cedric tự tay hủy bỏ hôn ước này trước khi đám cưới diễn ra là xong. Nhìn nét mặt biến đổi từ tuyệt vọng sang gian manh của Dylan, Cedric thừa biết cô gái bướng bỉnh này vẫn chưa hề có ý định chịu khuất phục. Sau đêm vũ hội đầy biến động, Cedric chuyển sang nghỉ tại một căn biệt thự gần đó của gia tộc công tước. Lúc này, anh không còn là khách quý nữa mà đã trở thành vị hôn phu chính thức của Dylan. Chiếc nhẫn đính hôn hơi rộng cũng được anh cử người mang đi thợ kim hoàn để chỉnh lại kích cỡ. Trong khi đó tại dinh thự Langton, cô em gái Emily vô cùng phấn khích, liên tục bám lấy Dylan để thao thao bất tuyệt về những mô típ tình yêu lãng mạn. Đêm xuống, khi hai chị em nằm chung giường, Dylan trằn trọc không sao chợp mắt nổi. Cô vào đầu bứt tóc suy nghĩ cách làm sao để thúc ép Cedric tự tay hủy bỏ hôn ước này, bởi bản thân cô tuyệt đối không thể đơn phương từ chối. Vừa lỡ thở dài một tiếng, Emily đã trồm dậy đầy hóng hớt, đó có phải là tiếng thở dài của một kẻ đang yêu không? Dylan cằn nhằn xô em gái xuống nệm, ôi rồi ôi, đi ngủ dùm chị cái, cứ dính tới chuyện yêu đương là mắt lại sáng rỡ lên. Sáng hôm sau, Dylan thức dậy với một quyết định rõ ràng trong đầu. Cô tự nhủ, thay vì dùng mấy chiêu trò ẩn ý phức tạp, tốt nhất là cứ thẳng thắn yêu cầu anh ta hủy hôn cho xong chuyện. Cô gạt phát lời đề nghị làm tóc cầu kỳ của hầu gái, không cần đâu, cảm ơn, nhưng thưa tiểu thư, cô không muốn ngài hầu tước cảm thấy hài lòng khi nhìn thấy cô sao? Cô cạn lời nghĩ trong lòng, thực sự là không, và tôi cũng chẳng cần phải làm thế. Dylan tự tin bước ra hành lang, đến gõ cửa phòng Cedric. Khi cánh cửa mở ra, cô mỉm cười lịch thiệp chào, buổi sáng tốt lành, thưa ngài, chào buổi sáng. Ngài có muốn đi dạo cùng tôi không? Rất sẵn lòng. Hai người sánh bước bên nhau trên con đường dợp bóng cây ngoài sân vườn. Bầu không khí tĩnh lặng kéo dài khiến Dylan hơi bối rối. Cô hắng giọng, chủ động mở lời trước, thưa ngài, lời cầu hôn của ngài quả thực vô cùng bất ngờ. Vậy sao? Tôi lại nghĩ giữa chúng ta đã có đủ sự kết nối để chuyện đó không hoàn toàn quá đột ngột chứ. Dylan cau có trong lòng, kết nối sao? Giữa hai người thì có kết nối gì cơ chứ? Lần gặp đầu tiên khó quên, lần đi dạo ngoài vườn, rồi cả điệu nhảy ở vũ hội. Nghĩ đến đây, Dylan gượng gạo nghĩ, à thì, đúng là vậy, nếu đây là một cuốn tiểu thuyết ngôn tình, có lẽ tất cả những chuyện đó sẽ được coi là chúng ta đang tán tỉnh nhau, nhưng cô hỏi ra miệng, nhưng cả hai chúng ta đều biết, mấy sự kiện đó đâu đủ để dẫn đến một lời cầu hôn chứ. Cedric lại tỏ ra vô cùng nghiêm túc, tôi thấy mọi chuyện diễn ra rất tự nhiên và hợp lý mà. Ý ngài là chỉ cần vài sự kiện vặt vãnh đó là đủ để ngỏ lời cầu hôn rồi sao? Chẳng có điều gì đối với tôi là vặt vãnh cả. Ngay từ trước khi đến đây, tôi đã quyết định sẽ kết hôn với một trong hai người con gái của tước sĩ Langton. Lời cầu hôn vốn nằm trong dự định từ đầu và cơ hội đến rất đúng lúc. Hơn nữa, tôi cũng đã thực hiện nguyện vọng của cô rồi đấy chứ. Nguyện vọng của tôi? Cedric bất ngờ cúi sát mặt lại gần cô. Nguyện vọng rằng tôi sẽ không cầu hôn tiểu thư Emily. Tôi đã cố tình hỏi cô, liệu có ổn không nếu người tôi cầu hôn là cô, và nếu tôi nhớ không nhầm, cô chưa từng nói là không được. Dylan ngập ngừng, mặt tối sầm. Tôi hy vọng anh không nghĩ rằng anh cầu hôn tôi chỉ vì biết chắc tôi không thể từ chối. Suy nghĩ đó chưa từng xuất hiện trong đầu tôi. Dylan gào lên, ngài nghĩ tôi có thể từ chối khi có mặt ngài công tước ở đó sao? Làm vậy chẳng khác nào xúc phạm đến toàn bộ gia tộc công tước, tôi làm sao có thể đẩy gia đình mình vào nguy cơ đó cơ chứ? Cedric trầm ngâm đáp, tôi cũng cảm thấy như vậy, tôi không muốn làm tổn hại đến danh dự của cô bằng những lời dối trá hay viện lý do. Tôi biết danh dự quan trọng thế nào với gia tộc Langton. Dylan nghiến răng, bước nhanh hơn để giấu đi sự bối rối. Tôi thì chẳng bận tâm đâu, hôn phu cũ của tôi từng công khai hủy hôn với tôi ngay giữa phòng vũ hội đông người cơ mà. Cedric giật mình ngơ ngác, chuyện đó đã xảy ra với cô sao? Đúng vậy, đầu tiên là bị hủy hôn, bây giờ lại là một lời cầu hôn công khai. Nhưng tôi thà chịu đựng sự tủi hổ lúc đó, còn hơn bị người ta đồn đại là người phụ nữ bị hủy hôn tới 2 lần. Nhìn thấy vẻ ngập ngừng của anh, Dylan thở dài, thưa ngài,
đâu phải ngài cầu hôn vì ngài có tình cảm với tôi. Thấy Cedric trố mắt kinh ngạc, Dylan vội vã rảo bước chạy trước, đấy nhé, ngài làm gì có tình cảm với tôi, và tôi cũng thế. Nhiều người nói chỉ cần tình bạn giữa vợ chồng là đủ để duy trì hôn nhân rồi, nhưng tôi tin tình yêu là điều bắt buộc trong một cuộc hôn nhân. Cedric rảo bước theo sau, nhẹ nhàng đáp, tôi đồng ý. Dylan thở phào, tôi hiểu rồi. Chưa kịp nói hết câu, Dylan chợt khựng lại. Cedric nhìn sâu vào mắt cô, tôi cũng có cùng suy nghĩ như vậy. Lời thừa nhận bất ngờ của Cedric khiến không khí xung quanh dường như ngưng đọng. Anh cúi xuống nhìn Dylan, đúng vậy, tôi tin rằng vợ chồng ít nhất cũng phải có chút tình cảm với nhau. Một cuộc hôn nhân không có tình cảm thì chẳng đáng để duy trì, nhưng giữa chúng ta đâu có tình cảm. Theo thời gian, tình cảm có thể nảy sinh giữa hai chúng ta mà. Dylan thầm gào thét trong lòng, không đâu, làm sao mà nảy sinh được chứ? Cô còn đang sợ tương lai anh sẽ quay sang ghét bỏ cô đây này. Tôi thấy cô rất thú vị và hoàn toàn có khả năng cảm xúc của tôi dành cho cô sẽ biến thành tình yêu lãng mạn đấy. Dylan đảo mắt nhìn anh, cô quá quen với cái mô típ nam chính này rồi. Ban đầu chỉ vì tò mò trước một cô gái lạ kỳ chưa từng gặp bao giờ, nhưng rồi khi đã quen thuộc thì sự tò mò đó sẽ nhanh chóng biến thành phiền phức. Cô quyết định tung ra đòn tâm lý, thao thao bất tuyệt về lý thuyết tình yêu của mình. Tình yêu mà tôi đang nói đến không đơn thuần là sự tích tụ tình cảm theo năm tháng. Đó phải là một tình yêu mang tính định mệnh, một tình cảm mãnh liệt đến mức hai người nhận ra nhau là tri kỷ ngay từ lần đầu gặp mặt. Tôi tin mỗi người đều có một định mệnh của riêng mình, một tình yêu duy nhất, và đó mới là người ngài nên kết hôn. Ý của cô là, hãy đi mà kết hôn với nữ chính đi, đừng có dính lấy cô. Cedric lắng nghe rồi khẽ cười trừ, đó là một nguyện vọng khá lý tưởng và lãng mạn đấy. Cô nghiến răng đáp, chỉ là chúng ta coi trọng những giá trị khác nhau mà thôi. Trong đầu Dylan lúc này đang hiện lên phân cảnh cao trào trong tiểu thuyết, nơi Cedric ôm chặt nữ chính Apply và thốt ra những lời thề thốt sống chết có nhau. Đúng vậy, chính anh là người đã nói những câu đó với nữ chính mà. Cedric trầm ngâm suy nghĩ một lúc rồi cất lời, đó là hình mẫu lý tưởng mà cô không sẵn lòng từ bỏ sao? Hiện tại thì đúng là tôi không muốn. Nhìn thái độ kiên quyết của cô, Cedric đành nhượng bộ. Vậy thì, có lẽ chúng ta nên làm theo ý cô. Dylan mừng rỡ reo lên trong lòng, quả nhiên anh ta là một người rất lý lẽ. Thế nhưng chưa kịp mừng rỡ được bao lâu, Cedric đã bồi thêm một câu. Tuy nhiên, chúng ta chỉ làm vậy nếu cô tự mình thuyết phục được ông nội tôi, ông nội ngài, công tước sao? Đúng vậy, việc gắn kết hai gia tộc thông qua hôn nhân vốn là nguyện vọng của ông. Ông kể rằng ông và bà ngoại cô là bạn thân lâu năm. Nguyện vọng đời này của ông là được nhìn thấy tôi và cháu gái của bà ấy kết hôn trước khi ông qua đời. Sống lưng Dylan lạnh ngắt. Trong tiểu thuyết, công tước Southwick quả thực sẽ qua đời trong một tương lai không xa vì bệnh tim. Cô ngập ngừng hỏi, sức khỏe của ngài công tước đang yếu đi sao? Thực ra ông rất khỏe mạnh, chỉ là ông thích làm quá lên thôi. Dù vậy, ông thực sự rất muốn tôi mau chóng lập gia đình. Dylan thở phào nhẹ nhõm. Cedric ôn tồn trấn an cô. Dylan, cô không cần phải cảm thấy áy náy đâu. Cô không hề làm điều gì xấu cả. Tôi nghĩ cô trực tiếp thuyết phục ông sẽ tốt hơn là tôi. Hơn nữa, nếu muốn mọi người tin rằng việc hủy hôn là nguyện vọng từ phía gia tộc tôi, chúng ta bắt buộc phải có sự ủng hộ của ông nội. Dylan nắm chặt tay, ánh mắt bừng bừng quyết tâm. Đúng vậy, mạng sống của cô là trên hết. Cô sẽ tự mình đến gặp và thuyết phục vị công tước. Cùng lúc đó, tại căn biệt thự của gia tộc công tước Graham Howard đang thong thả thưởng thức tách trà chiều thì người quản gia mang thư đến. Ông lão mở lá thư ra đọc, thông báo chiếc nhẫn đính hôn đang được chỉnh sửa lại kích thước khiến ông sướng rơn, hai mắt sáng rỡ như trẻ con được quà. Ha ha ha, áp lực ta tạo ra cho tổng giáo phận cuối cùng cũng có tác dụng rồi, chờ đấy Cedric, đám cưới của cháu sẽ hoàn hảo và hoành tráng đến mức người ta phải bàn tán suốt nhiều năm sau cho mà xem. Ha ha ha, trên chiếc xe ngựa lăn bánh hướng về biệt thự công tước, Dylan liên tục tự sóc lại tinh thần. Cô tự nhắc nhở bản thân rằng công tước ở thế giới này vẫn còn sống khỏe mạnh, đồng nghĩa với việc thế giới này đã có những sự thay đổi so với cuốn tiểu thuyết. Cô nhất định phải kiên cường và thuyết phục ông hủy bỏ cuộc hôn nhân này. Vừa nghe tin Dylan đến thăm, công tước Graham Howard vui mừng đến mức đứng bật dậy. Ông hào hứng bước ra đón cô, trong lòng rộn rã nghĩ đến việc bàn thảo về đám cưới ngay trong hôm nay. Nhìn thấy Dylan khoác trên mình chiếc váy màu xanh lá, ông lão lại bồi hồi nhớ về Lila, bà ngoại của cô và cũng là người bạn tri kỷ quá cố của ông. Tiểu thư Dylan, giờ đây cháu sắp trở thành cháu dâu của ta rồi, ta gọi cháu là Dylan có được không? Dylan gượng gùng, cảm giác tội lỗi bắt đầu cắn rứt trong lòng. Cô kính cẩn dâng lên ông một hộp trà hoa sơn trà khô. Rất vinh hạnh cho cháu, thưa ngài, đây là hoa sơn trà khô, có tác dụng thanh lọc máu và rất tốt cho tim mạch. Cháu nghe nói nó rất hiệu quả trong việc phòng ngừa các bệnh về tim. Vị công tước vô cùng xúc động nhận lấy món quà. Nhìn cách cô gái trẻ am hiểu về thảo dược, ông lại nhớ về người bạn cũ Lila năm xưa. Thế nhưng Dylan nhẹ nhàng khiêm tốn giải thích rằng cô nghiên cứu thảo dược không phải vì sở thích, mà là để chăm sóc cho cô em gái yếu ớt từ nhỏ. Chỉ cần em gái hắng hoáng một tiếng, cô đã lập tức giã hạt hạnh nhân để sắc thuốc cho em. Tấm lòng nhân hậu và sự chu đáo của Dylan chạm đến trái tim công tước. Ông chợt thấy hổ thẹn vì trước đây chưa từng bận tâm đến cô chỉ vì cô không có nét nào giống Lila, nhưng chính sự ân cần này lại giống hệt như người bạn thân quá cố của ông. Ông lão mỉm cười ấm áp, cất giọng trìu mến, ta thật sự rất mừng vì có thể nhìn thấy Cedric kết hôn trước khi nhắm mắt xuôi tay. Dylan à,
Hãy làm cho Cedric trở thành một người đàn ông hạnh phúc nhé. Câu nói chân thành ấy như một đòn giáng mạnh vào tâm trí Dylan, ý định nói lời hủy hôn nghẹn lại nơi cổ họng. Nhìn ánh mắt đầy kỳ vọng của người già, Dylan không lỡ làm ông thất vọng. Cô cất giọng tràn đầy sự chân thành, cháu cũng mong ngài ấy sẽ sống một đời hạnh phúc. Ngài ấy xứng đáng có được niềm hạnh phúc thuộc về mình, cháu hứa sẽ làm hết sức mình để điều đó trở thành sự thực. Công tước cảm động đến rơi nước mắt, liên tục cảm thán vì có được một cô cháu dâu tuyệt vời trước khi qua đời. Nhìn thấy ông lão liên tục nhắc đến cái chết, Dylan nhíu mày nhắc nhở, xin ngài đừng nói những lời u uất như vậy. Ngài hầu tước có kể với cháu rằng ngài thường xuyên bỏ qua các buổi kiểm tra sức khỏe. Bác sĩ riêng của ngài đang rất phiền lòng đấy ạ. Sức khỏe là quan trọng nhất, tất cả chúng cháu đều mong ngài sống thật lâu. Trước sự ân cần sắc sảo của cô cháu dâu tương lai, vị công tước đành gật đầu chịu thua. Ha ha, cháu đánh trúng tim đen của ta rồi đấy, Dylan. Được rồi, ta hứa sẽ nghe theo lời cháu. Trong khi đó bên ngoài, Cedric đang ngồi bên cửa sổ, đăm chiêu nhìn ra khoảng sân xăm tắp. Anh khẽ thở dài, tự hỏi liệu cô gái bướng bỉnh ấy có thực sự thành công hay không. Ngay khi Dylan bước ra khỏi phòng, Cedric tò mò lên tiếng. Sao rồi, kết quả thế nào? Dylan thở dài một tiếng đầy mệt mỏi. Được rồi, hãy làm vậy đi, chúng ta hãy kết hôn. Cedric nở nụ cười đắc thắng. Anh vốn đã đoán trước được kết quả này, bởi ông nội anh nổi tiếng là một người vô cùng cố chấp. Nhưng câu nói tiếp theo của Dylan lại khiến anh hoàn toàn ngơ ngác. Ông nội ngài là một người rất tốt. Cô nói sao cơ? Tôi đã hiểu vì sao ngài lại không muốn làm ông nội thất vọng rồi, hầu tước. Cedric ngẩn người nhìn cô. Anh vốn tưởng cô sẽ cật lực phản đối hay ấm ức kể khổ, nhưng cô lại khen ông nội anh là người tốt. Trong lòng anh trỗi dậy sự tò mò không hề nhỏ về những gì đã diễn ra bên trong căn phòng đó. Dylan tiếp tục lên tiếng, công tước muốn ngài cùng vào gặp ông ấy nữa đấy. Cả hai cùng bước vào phòng. Vừa thấy cháu trai, công tước đã chìa ra một tờ giấy đặc biệt, giấy phép kết hôn khẩn cấp, chỉ cần điền tên và nộp ngay trong ngày, đám cưới sẽ lập tức có hiệu lực. Cedric bất lực thở dài, ông sắp xếp chuyện này từ bao giờ thế ạ? Ta đã gửi thư yêu cầu ngay từ ngày cháu rời đi rồi. Ta muốn đám cưới này diễn ra càng sớm càng tốt. Công tước bắt đầu thao thao bất tuyệt về một lễ cưới xuân hoành tráng kéo dài 2 tháng tại cung điện hoàng gia. Đúng lúc đó, Dylan nhẹ nhàng đặt tách trà xuống bàn, cất giọng điềm tĩnh, cháu muốn một đám cưới đơn giản. Bầu không khí lập tức trở nên im lặng. Dylan từ tốn giải thích rằng cô chưa từng chính thức ra mắt giới thượng lưu, nên việc xuất hiện trước hàng trăm khách quý tại đám cưới của chính mình sẽ khiến cô rất e ngại. Cô chỉ mong muốn một lễ cưới nhỏ gọn gàng trong phạm vi gia đình. Công tước thoáng ngập ngừng, cố thuyết phục cháu dâu tương lai, nhưng đây là đám cưới của công tước tương lai mà. Cháu không muốn nhận được lời chúc phúc từ càng nhiều người càng tốt sao? Dylan đánh trúng vào lòng tự trọng và gia phong của gia tộc Langton. Thưa ngài công tước, gia đình cháu từ nhiều đời nay luôn sống tiết kiệm và giản dị. Cha cháu là một người rất kiêu hãnh, ông ấy sẽ xem việc phía công tước chi trả toàn bộ cho một đám cưới xa hoa là sự bố thí. Điều đó sẽ làm ông ấy rất buồn. Nhìn công tước xịu mặt vì đuối lý, Dylan nở nụ cười rạng rỡ đầy chân thành. Nếu được tổ chức đám cưới, cháu muốn nó diễn ra tại nhà thờ nơi ông bà ngoại cháu từng làm lễ kết hôn. Chẳng phải ngài muốn đám cưới diễn ra càng sớm càng tốt sao? Một lễ cưới nhỏ sẽ chuẩn bị nhanh hơn rất nhiều. Hơn nữa, sau buổi lễ, chúng ta còn có thể cùng nhau đến thăm mộ của bà ngoại. Dylan tiến lại gần, nhìn ngài cựu công tước bằng ánh mắt long lanh. Cháu còn định sẽ sửa lại chiếc váy cưới cũ của bà ngoại để mặc trong ngày trọng đại. Cháu tin là ngài đã từng nhìn thấy nó. Cháu thực sự rất muốn ngài được ngắm nhìn chiếc váy ấy một lần nữa. Nhắc đến người bạn quá cố, trái tim cựu công tước hoàn toàn bị đốn gục. Ông lão rơm rớm nước mắt, gật đầu liên tục trong sự xúc động tột cùng. Đứng ở một bên quan sát toàn bộ màn thao túng tâm lý đỉnh cao của hôn thê, Cedric nhếch môi nở nụ cười tâm phục khẩu phục. Ván cờ này, Dylan đã hoàn toàn làm chủ. Mặc dù Dylan đã giành phần thắng trong việc rút gọn quy mô lễ cưới, nhưng công tước vẫn kiên quyết yêu cầu đám cưới phải được diễn ra sớm nhất có thể. Cả hai gia tộc bắt đầu gấp rút chuẩn bị, chốt lịch cưới chỉ trong vòng 2 tuần tới. Trên đường thả bộ trở về dinh thự, Cedric mỉm cười nhìn Dylan, không tiếc lời khen ngợi sự khéo léo của cô. Cô thực sự rất có khiếu đối phó với ông nội tôi đấy. Cô khiến ngài công tước nghe lời cứ như một chú ngựa đã được thuần phục vậy. Dylan thản nhiên đáp, thay vì ép bản thân phải làm điều mình không thích, tôi sẽ làm mọi cách để né tránh nó. Nhưng nếu rơi vào tình cảnh không thể tháo gỡ, tôi đành phải cố hết sức để vượt qua thôi. Cedric thầm thán phục suy nghĩ chín chắn ấy, anh nhận ra Dylan chính là một đối tác không thể tuyệt vời hơn. Bất ngờ, Dylan nghiêm túc nói, thưa ngài, tôi muốn làm rõ một chuyện, tôi muốn anh biết rằng tôi sẽ không bao giờ yêu anh. Tôi tin vào tình yêu định mệnh, anh không phải là tri kỷ của tôi, và tôi cũng vậy, bởi vì tôi đã biết trước câu chuyện này sẽ kết thúc thế nào rồi. Chính vì vậy, tôi sẽ tuyệt đối không bao giờ đem lòng yêu anh. Lời khẳng định chắc như đinh đóng cột của cô khiến Cedric sững sờ. Anh thầm thắc mắc rốt cuộc điều gì khiến cô quả quyết đến thế. Chợt nhớ lại câu chuyện về vị hôn phu cũ của Dylan, Cedric ướm hỏi, có phải cô nói vậy là vì gã hôn phu cũ không? Có phải cô vẫn tin hắn ta mới là tình yêu định mệnh của đời mình? Dylan giật mình ngơ ngác, nhưng ngay lập tức cô nhận ra đây chính là cái cớ che đậy không thể hoàn hảo hơn. Ôi đúng vậy, chính xác là như thế đấy, anh tinh ý quá đi mất, anh ấy là tình yêu duy nhất của đời tôi và không ai có thể thay thế được. Đó là lý do tôi không thể trở thành người bạn đời trọn đời của anh.
Anh ôn tồn hỏi, cô không nghĩ thời gian sẽ làm cô thay đổi suy nghĩ sao? Nếu nó không bao giờ thay đổi thì sao? Cho nên tôi đề xuất một thời hạn, 1 năm hoặc tối đa là 2 năm. Đó là khoảng thời gian đủ để chúng ta tìm hiểu nhau. Nếu tình yêu không nảy nở giữa hai chúng ta trong thời gian đó, chúng ta nên dừng lại. Chính anh cũng đã nói một cuộc hôn nhân không tình yêu thì không đáng để duy trì mà. Cedric gật đầu, tôi đoán là cô nói đúng. Dylan hào hứng bồi thêm, nếu anh lỡ rơi vào lưới tình với ai đó ngoài kia, xin cứ tự nhiên bắt đầu một mối quan hệ mới. Khi chuyện đó xảy ra, anh có thể chấm dứt hôn nhân với tôi ngay lập tức. Sự tự tin đến kỳ lạ của Dylan khiến Cedric vừa bất ngờ vừa tò mò. Cuối cùng, anh gật đầu chiều theo ý cô. Trời dần sập tối, khi cả hai sắp về đến nơi, Dylan lại ngập ngừng lên tiếng. Thưa ngài, tôi có thể mạn phép nhờ anh một việc nữa được không? Ở cuối lễ cưới, cô dâu chú rể thường trao nhau một nụ hôn. Nhưng tôi lại chẳng có chút kinh nghiệm nào trong chuyện này cả. Cedric nhếch môi trêu chọc, cô muốn dành nụ hôn đầu cho người mình thực sự yêu, đúng không? Dylan đỏ bừng mặt vì bị nói trúng tim đen, cô ngập ngừng phân trần, anh nói hơi thẳng, nhưng đúng là vậy đấy, thế nên tôi muốn hỏi, liệu anh có thể hôn lên má tôi thay vì hôn môi được không? Tôi thì sao cũng được, nhưng cô không nghĩ mọi người sẽ thấy kỳ lạ khi cặp vợ chồng mới cưới chỉ hôn má nhau trên lễ đường sao? Vừa nghe thấy vậy, mắt Dylan bỗng sáng rỡ lên, cô chỉ tay đề xuất một ý tưởng táo bạo. Vậy thì, hay là chúng ta luyện tập ngay bây giờ luôn đi? Cedric hoàn toàn đứng hình, không thể tin nổi vào tai mình. Chưa kịp để Cedric hết bàng hoàng, Dylan đã nhiệt tình hướng dẫn, ý tôi là anh hãy hôn vào một điểm ngay sát môi tôi như thế này này, để người ngoài nhìn vào cứ tưởng chúng ta đang hôn môi thực sự ấy, ngay chỗ này nhé. Cedric thở dài chấp nhận trò của cô. Tôi chuẩn bị xong rồi, anh làm đi. Ở khoảng cách gần, Cedric nhìn ngắm gương mặt cô. Lần đầu tiên anh nhìn cô ở cự ly gần thế này khi cô nhắm mắt, hàng lông mi dài rợp bóng và trên cánh mũi lại có vài chấm tàn nhang nhỏ nhắn đến kỳ lạ. Chợt thấy một vết nhỏ gần mắt cô, anh vô thức đưa tay chọc nhẹ. Dylan giật bắn người thốt lên, ôi trời, anh làm tôi giật cả mình. Đó chỉ là một nốt tàn nhang thôi mà, người ta bảo nó chỉ hiện rõ khi tôi nhắm mắt lại thôi. Được rồi, thử lại lần nữa nào. Nghe vậy, Cedric nâng cằm cô lên bằng bàn tay đeo găng lịch thiệp. Dylan ngoan ngoãn nhắm mắt lại. Cedric từ tốn ghé sát môi mình, nhẹ nhàng đặt một nụ hôn sâu lên gò má cô dưới ánh hoàng hôn rực rỡ. Thế nhưng, vừa mở mắt ra, Dylan đã xoa xoa má rồi reo lên, chà, đúng là tôi chẳng có chút cảm xúc nào với anh thật. Thật là nhẹ cả người, tôi cứ tưởng tim mình sẽ xao xuyến một chút cơ, nhưng hoàn toàn không, quyết tâm của tôi đúng là không thể lay chuyển mà. Nhìn thái độ thản nhiên đến mức đáng ghét của cô, Cedric nghiến răng đầy bực bội, thầm nghĩ có nên thẳng tay hôn luôn vào môi cô cho biết thế nào là xao xuyến hay không. Dylan hoàn toàn không nhận ra sự bực bội của vị hôn phu, cả hai sánh bước trở về trên con đường chiều. Dylan thành thật trải lòng, nói thật thì tôi thấy mình không đủ tiêu chuẩn để làm vợ anh. Tôi chưa từng học qua nghi lễ thượng lưu, cũng chẳng biết cách quản lý một gia tộc lớn, có khi tôi lại mang đến rắc rối cho anh nhiều hơn là lợi ích đấy. Cedric thản nhiên đáp, tôi chưa bao giờ nghĩ người bạn đời của mình sẽ làm hại mình cả. Dylan bật cười, bất ngờ nâng váy chắp tay, dõng dạc thề nguyện, tôi, Dylan Bailey Langton, xin nhân danh dự 13 thế hệ của gia tộc Langton thề rằng tôi sẽ không tham gia bất kỳ hành vi phạm pháp nào làm tổn hại đến danh dự của công tước Southwark và gia tộc của anh. Cedric bật cười trước màn thề thốt cồng kềnh ấy, anh cũng giơ tay lên, cất giọng nghiêm túc, vậy thì tôi cũng xin thề. Tôi, Cedric Rodden Howard, xin thề trên gia huy công tước rằng tôi sẽ không đòi hỏi bất cứ điều gì ở Dylan Langton. Anh mỉm cười, chìa bàn tay về phía cô, chúng ta sắp trở thành vợ chồng rồi, đừng gọi tôi là thưa ngài nữa, nghe xa cách lắm, hãy gọi tôi là Cedric. Dylan mỉm cười rạng rỡ, khẽ nhún lễ một cách quý phái, được rồi, Cedric, tuy tôi chưa đủ tốt, nhưng mong anh hãy đối xử tốt với tôi trong thời gian chúng ta ở bên nhau, tôi cũng mong cô sẽ đối xử với tôi như vậy, Dylan. Ai có thể ngờ được một mối quan hệ gượng ép lại có thể tiến triển ngọt ngào và tự nhiên đến thế này chứ. Thế nhưng, giữa lúc niềm hạnh phúc chuẩn bị chớm nở, tại một lâu đài xa xôi, bên đống lửa hồng bập bùng, một người phụ nữ tóc vàng xinh đẹp tuyệt mỹ đang cầm trên tay tấm thiệp mời đính hôn. Chà, Cedric sắp kết hôn sao, thú vị thật đấy, có lẽ mình nên đến gặp anh ấy một chuyến xem sao. Ngày cưới cuối cùng cũng đến. Theo đúng truyền thống, cô dâu cần mang trên mình 4 món đồ, một món đồ cũ, một món đồ mới, một món đồ mượn và một món đồ màu xanh. Chiếc vòng cổ ngọc trai là quà tặng mới từ Cedric, chiếc váy cưới cổ điển chính là kỷ vật cũ của bà ngoại, chiếc kẹp tóc ngọc trai mượn từ cô bạn thân, và cuối cùng là bó hoa cưới rực rỡ sắc xanh. Dylan khoác tay cha bước vào thánh đường trong tiếng nhạc dạo trang nghiêm, thế nhưng đằng sau vẻ lộng lẫy ấy, cả cô dâu lẫn chú rể đều đang ở trong trạng thái kiệt sức tột cùng. Mới 2 tuần trước lịch cưới được chốt cấp tốc, cả hai đã phải thức đêm thức ngày để chuẩn bị, đến mức hai mắt thâm quầng, chỉ trực gục xuống. Khi vị chủ lễ đang đọc lời thề, Dylan bắt đầu đứng gật gù, nhắm tịt mắt lại. Cedric liếc sang, khẽ nhắc nhở, đừng có ngủ gật đấy. Tôi chỉ đang nghỉ mắt một chút thôi mà, mặc cho sự mệt mỏi bủa vằn, buổi lễ vẫn diễn ra suôn sẻ. Sau khi cả hai cùng đáp tôi đồng ý, vị chủ lễ mỉm cười tuyên bố họ chính thức trở thành vợ chồng và ra hiệu cho chú rể hôn cô dâu. Dylan mở to mắt nhìn Cedric đầy đe dọa, ám chỉ anh tuyệt đối không được làm sai kịch bản.
Cedric nhếch môi, thực hiện đúng như đã luyện tập, một nụ hôn chuẩn xác đặt lên gò má sát khóe môi cô. Tiếng vỗ tay chúc phúc vang dội khắp thánh đường. Rời khỏi lễ đường để bước ra tiệc mừng ngoài trời, hai vợ chồng vừa đi vừa thì thầm trêu chọc nhau. Xem ra anh vất vả quá nhỉ, có phải cô tiếc vì không gặp được tôi không? Không hề, thực ra tôi còn mong anh bỏ trốn cơ. Chà, vậy thì tôi thật sự xin lỗi vì đã làm cô thất vọng rồi. Vợ yêu, chúng ta đã thống nhất là gọi tên nhau rồi cơ mà. Cedric, được rồi, Dylan, cảm giác kết hôn thế nào? Là một trải nghiệm mệt mỏi mà tôi không bao giờ muốn nếm trải lại lần thứ hai. Nhưng biết sao được, chúng ta vẫn còn phải tiếp nốt dàn khách mời ngoài kia. Liếc nhìn sang phía khách mời của Cedric, Dylan nhận ra phía nhà trai vỏn vẹn chỉ có đúng 4 người. Cedric đưa cô đến với gia đình vợ, vừa thấy cô, Emily đã rơm rớm nước mắt, chạy lại chúc mừng. Thế nhưng ngay giây tiếp theo, Emily bất ngờ siết chặt tay, mếu máo dọa dẫm chú rể. Cedric, xin anh hãy chăm sóc tốt cho chị Dylan, nếu anh làm chị ấy tổn thương, tôi sẽ chết mất, tôi nói thật đấy. Tôi sẽ viết một bản tường trình chi tiết dài 17 trang kể về sự đau khổ anh gây ra, rồi uống hết một ly độc dược để chết một cách bi thảm. Như vậy là anh đã hại chết cả hai người cùng lúc đấy, anh có hiểu không hả? Cedric nghiêm túc đáp, đừng lo, chuyện đó sẽ không bao giờ xảy ra đâu. Dylan ghé sát tai Cedric thì thầm giải thích rằng, dạo này em gái mình đang bị ám ảnh quá đà bởi một cuốn tiểu thuyết ngôn tình ăn khách mà thôi. Chưa kịp thảnh thơi, đến lượt người anh trai Harry lảo đảo bước tới, mắt đỏ ngầu nước mắt. Cậu ta gào lên nức nở, anh có biết tôi và Dylan đã chung một dạ con từ lúc mới thụ thai không hả? Tôi sinh ra trước nên chỉ xa em ấy đúng 20 phút, ngoài ra chẳng ai ở bên cô ấy lâu như tôi cả. Dylan cạn lời, này, chúng ta từng xa nhau 6 năm lúc cậu đi học ở trường nội trú cơ mà. Harry mặc kệ lời em gái, tiếp tục khóc lóc om sòm, chúng ta sinh cùng ngày, dùng chung một dạ con, hơ hơ. Anh bị cái quái gì thế hả? Anh say rượu đấy à? Nhìn gia đình vợ đầy drama và vô cùng náo nhiệt, Cedric giờ khóc giờ cười, đây chắc chắn là gia tộc kịch tính nhất mà anh từng được chứng kiến trong đời rồi. Lúc này, Dylan đã hào phóng tặng cho gã anh trai một cú đá điếng người, anh đúng là đồ ngốc mà. Harry đau đớn ôm lưng, nhưng vẫn cố gồng mình run rẩy để tỏ ra nguy hiểm trước mặt chú rể. Dù thế nào đi nữa, nếu anh làm Dylan đau khổ, tôi sẽ thách đấu quyết đấu với anh, dù có phải hy sinh tính mạng, tôi cũng sẽ lấy mạng anh. Cedric mỉm cười điềm tĩnh, tôi sẽ đảm bảo chuyện đó không bao giờ xảy ra. Dylan nghe vậy liền chế giễu, đừng có bốc phét, bắn súng thì kém, tôi chấp cậu bắn trước luôn ấy, cún con. Đã bảo đừng gọi anh bằng cái tên đó rồi mà, sao chứ, anh không thích biệt danh mẹ đặt cho à? Thấy mắt Harry đỏ ngầu rơm rớm nước mắt, Dylan trêu chọc, anh khóc đấy à? Nhìn gã anh trai mít ướt vừa quay đi vừa lau nước mắt, Dylan mỉm cười dịu dàng, cảm ơn nhé, gã mít ướt. Khi đưa Dylan đi chào xã giao khách mời phía nhà trai, Cedric chỉ lạnh lùng chào lướt qua người phụ nữ tóc vàng xinh đẹp cùng một vị phu nhân khác, rồi giục cô đi tiếp. Thái độ xa cách và u ám bất ngờ của vị hôn phu khiến Dylan thầm thắc mắc, phải chăng mối quan hệ giữa anh và người phụ nữ tóc vàng kia không hề tốt đẹp. Đến lượt tung hoa cưới, người dẫn chương trình hào hứng hô lớn kêu gọi các thiếu nữ bước lên. Dylan nhìn ra sân vườn mà cạn lời, bởi lẽ dàn mỹ nhân độc thân ở đây vỏn vẹn đúng 2 người, Emily và cô nàng tóc vàng lúc nãy. Dylan vung tay ném bó hoa cưới rực rỡ lên không trung, đến đây này. Emily hớn hở lao ra giơ tay định bắt lấy bó hoa của chị gái, nhưng cô nàng tóc vàng bất ngờ xuất hiện, nhẹ nhàng nhảy lên chộp lấy bó hoa một cách vô cùng dứt khoát. Cô nàng tóc vàng thản nhiên ôm bó hoa vào lòng, đáp gọn lỏn, tôi xin lỗi, chỉ là phản xạ tự nhiên thôi. Emily tiêu tụy nhìn theo bó hoa, trong lòng tiếc hùi hụi vì không thể giữ lại kỷ vật của chị gái. Tiệc cưới khép lại, đã đến lúc cặp đôi mới cưới phải lên đường rời khỏi dinh thự Langton. Thay vì đi hưởng tuần trăng mật lãng mạn như các cặp đôi khác, Dylan đã thẳng thừng từ chối lời đề nghị của công tước để lập tức chuyển về dinh thự Brighton gần thủ đô. Trước giờ khởi hành, hai chị em Dylan và Emily ôm chồm lấy nhau không nỡ rời xa. Emily sụt sùi dặn dò, chị phải thường xuyên viết thư cho em đấy nhé, khi nào ổn định em sẽ đến thăm chị ngay. Chị hứa đấy, cứ đến tìm chị bất cứ lúc nào em thấy nhớ nhé. Chiếc xe ngựa lăn bánh rời xa dinh thự. Nhìn qua cửa sổ, Dylan lặng lẽ ngắm nhìn quê hương dần lùi lại phía sau. Cedric ngồi đối diện khẽ lên tiếng, cô ổn chứ? Dĩ nhiên rồi, chỉ là có quá nhiều cảm xúc đang dâng trào trong tôi thôi. Cô có muốn dùng khăn tay không? Cảm ơn anh, nhưng tôi không dễ khóc thế đâu, tôi chỉ hơi nhớ nhà một chút thôi. Nói rồi, Dylan bất ngờ há miệng ngáp một cú rõ to, khiến khóe mắt rơm rớm đọng lại một giọt nước mắt. Cedric nhếch môi trêu chọc, tôi vẫn còn giữ chiếc khăn tay này, nếu cô muốn dùng đấy. Dylan đỏ bừng mặt, vội vã quẹt khóe mắt gào lên, này nhé, người ta chảy nước mắt vì ngáp chứ không phải là khóc đâu đấy nhé. Cedric bật cười, chiếc xe ngựa chở cặp vợ chồng mới cưới thong thả lăn bánh trên con đường nhuộm sắc hoàng hôn ấm áp. Trên chiếc xe ngựa đưa hai người về dinh thự, Dylan lại cất giọng ngáp một cú rõ to. Cedric quay sang hỏi han, đó là lần thứ 2 rồi đấy, cô mệt lắm à? Đúng vậy, anh không biết 2 tuần qua tôi phải đưa ra bao nhiêu quyết định đâu, nhưng chủ yếu là vì đêm qua tôi không ngủ được chút nào. Có phải vì cô quá hồi hộp không? Không đâu, tôi phải thức cả đêm đọc truyện cổ tích để dỗ Emily nín khóc đấy. Từ nhỏ mỗi lần em ấy quấy khóc tôi đều làm vậy, bây giờ chỉ cần nghe thấy giọng tôi là em ấy lại ngủ ngon lành như một đứa trẻ.
Cedric khẽ mỉm cười, cô đúng là một người chị tuyệt vời. Thấy Dylan mệt mỏi gật gù, Cedric khuyên cô nên chợp mắt một lúc. Dylan vẫn cố tỏ ra tỉnh táo vì sợ anh bị cô đơn trên đường đi, nhưng khi thấy Cedric rút ra một xấp tài liệu dày cộp, cô mới yên tâm nhắm mắt lại nghỉ ngơi. Chẳng mấy chốc, tiếng ngáy nhỏ đều đặn vang lên khắp toa xe. Cedric mỉm cười nhìn hôn thê đã chìm vào giấc ngủ sâu, anh nhẹ nhàng cởi áo khoác ngoài, nhẹ tay gối lên đầu cô. Nhìn vẻ mặt thả lỏng hoàn toàn của Dylan, Cedric bất giác cảm thấy bình yên đến lạ, rồi anh cũng thiếp đi lúc nào không hay. Trời đã sập tối khi xe ngựa dừng lại, Cedric giật mình tỉnh dậy, vội vã lay người Dylan. Dylan tỉnh dậy đi, chúng ta đến nơi rồi. Dù cho chiếc xe ngựa dằn xóc suốt chặng đường hay lời gọi của Cedric, Dylan vẫn ngủ say như một hòn đá. Hết cách, Cedric đành dùng đến tuyệt chiêu riêng, đưa tay bóp chặt mũi cô để không thể thở được. Dylan nhăn mặt ú ớ, thở hắt ra một hơi, rồi lại tiếp tục quay người ngáy khò khò. Cedric giờ khóc giờ cười chịu thua, được rồi, cô thắng rồi đấy. Tại dinh thự Brighton, toàn bộ gia nhân đã xếp hàng chỉnh tề phía ngoài cửa để chào đón vị phu nhân mới. Ai nấy đều hồi hộp mong chờ được thấy cảnh cậu chủ và tân phu nhân lịch thiệp dắt tay nhau bước xuống xe, cánh cửa xe ngựa mở ra. Nhưng thay vì một màn xuất hiện lộng lẫy, Cedric lại bế xốc Dylan trên tay theo kiểu công chúa. Cô dâu mới vẫn đang say giấc nồng trong vòng tay anh. Cedric ra hiệu cho đám gia nhân, khẽ thôi. Cả dàn người làm trố mắt kinh ngạc, vội vã cúi đầu không dám phát ra một tiếng động. Cedric bế Dylan thẳng vào phòng ngủ chính, nhẹ nhàng đặt cô xuống chiếc giường êm ái. Anh cúi xuống nhìn ngắm gương mặt khi ngủ của cô, hàng lông mi dợp bóng cùng những chấm tàn nhang nhỏ ẩn hiện trên bầu mắt và gò má khiến cô trở nên vô cùng đáng yêu. Cedric vô thức đưa tay định chạm vào mặt cô. Đúng lúc đó, tiếng động phát ra từ cánh cửa phòng làm Cedric giật bắn người khựng lại. Mấy cô hầu gái đứng ngoài cửa hoảng hốt bối rối cúi đầu xin lỗi. Cedric xấu hổ đáp, không sao đâu, cô ấy mệt rồi, hãy để cô ấy nghỉ ngơi. Peony này, cô hầu gái Peony đỏ bừng mặt vì bất ngờ khi ngài công tước nhớ tên mình. Dạ, thưa ngài, hãy giúp cô ấy cởi bớt trang phục và phụ kiện tóc ra cho thoải mái nhé. Được dỗ dành trong giấc ngủ êm đềm, Dylan mơ một giấc mơ vô cùng kỳ lạ về một chú ong chăm chỉ bay song song với chiếc xe ngựa của cô. Đến khi ánh nắng ban mai rực rỡ chiếu qua khung cửa sổ, Dylan mới từ từ mở mắt, ngơ ngác nhìn quanh căn phòng xa lạ. Và như thế, cuộc hành trình đầy thú vị của Dylan tại dinh thự Brighton chính thức bắt đầu. Tỉnh dậy trong một căn phòng xa hoa lộng lẫy, Dylan ngơ ngác mất vài giây mới sực nhớ ra rằng mình đã chính thức kết hôn. Nhìn quanh căn phòng nguy nga, Dylan chợt nhớ lại cuộc trò chuyện trên xe ngựa với Cedric. Khi cô hỏi về dinh thự Brighton, anh từng thản nhiên bảo rằng đó chỉ là một nơi khá khiêm tốn. Dylan thầm nghiến răng trong lòng, thế này mà gọi là khiêm tốn sao? Nó rộng lớn và lộng lẫy như một cung điện vậy. Nhưng rồi cô tự sóc lại tinh thần, dù sự xa hoa này vốn thuộc về nữ chính Upline, nhưng vì cô đã thay đổi cốt truyện để cứu sống mọi người, nên cứ việc tích cực mà tận hưởng thôi. Đúng lúc đó, cô hầu gái Peony bước vào cúi đầu chào. Sự thân thiện và lịch thiệp của Dylan khiến cô hầu gái nhỏ đỏ bừng mặt vì xúc động. Khi Peony hỏi cô muốn chuẩn bị nước tắm thế nào, Dylan kinh ngạc khi biết ở đây có cả hệ thống nước nóng dẫn thẳng vào phòng tắm, một sự xa xỉ hoàn toàn không tưởng ở gia tộc Langton. Dylan cố giữ vẻ điềm tĩnh của một phu nhân hầu tước, tự dặn lòng không được tỏ ra quê mùa. Thế nhưng, vừa chìm mình vào bồn tắm sứ tỏa ngát hương hoa tử đằng, được các hầu gái xoa bóp ra đầu và tay chân, Dylan đã lập tức gục ngã trước sự sung sướng. Ôi, thiên đường là đây chứ đâu, thân thể mình như đang tan chảy ra vậy. Giữa lúc Dylan đang tận hưởng, hầu gái dâng lên một bức thư từ Cedric. Anh viết, gửi người vợ yêu quý của tôi, xin hãy thứ lỗi vì tôi phải để lại thư thay vì trực tiếp nói chuyện với cô. Tất cả sự bất tiện này đều là do gã bạn thân vô dụng Ethan Jaker của tôi gây ra, nên tôi sẽ rất vui nếu cô trút mọi đổ lỗi lên đầu cậu ta. Dylan bật cười khi đọc thư. Trong tiểu thuyết, Ethan Jaker chính là gã bạn thân đã vun vén cho Cedric và nữ chính, quả nhiên là một người tốt. Cedric viết tiếp, tôi đoán cô đang lo lắng về việc phải thể hiện ra sao cho đúng chuẩn một hầu tước phu nhân. Nhưng đừng lo, các gia nhân sẽ rất vui lòng phục vụ cô, xin hãy cứ giao việc cho họ nhiệt tình nhé. Hôm nay tôi phải đi công tác ở Awen nên việc liên lạc sẽ bị hạn chế. Rất mong cô sẽ thích dinh thự Brighton này. Gấp bức thư lại, Dylan mỉm cười rạng rỡ. Cô quyết định sẽ tận hưởng trọn vẹn sự xa hoa này trong thời gian còn làm vợ Cedric. Thế nhưng, tại một lâu đài xa xôi, mẹ ruột của Cedric đang điên tiết vò nát tờ báo trên tay, gào lên trong tức giận. Tên Cedric vô ơn này, sao nó dám kết hôn mà không nói một lời nào với mẹ nó chứ? Lại còn là con gái nhà Langton nữa, một đứa nhà Langton sao? Ánh mắt bà ta bừng bừng sát khí, tôi không thể chịu đựng thêm được nữa, tôi sẽ không thể ăn ngon ngủ yên cho đến khi đến tận nơi mắng cho nó một trận nên thân. Tại dinh thự Brighton, Dylan bắt đầu những bước đầu tiên trong việc quản lý gia trang. Cô lịch thiệp ra mắt hai gia nhân kỳ cựu là quản gia Thomas Holden và nữ quản gia Veronica Thompson. Nhận thấy sự chuyên nghiệp và trang trọng trong từng lời ăn tiếng nói của họ, Dylan biết mình cần phải cố gắng hơn để trở thành một nữ chủ nhân xứng đáng. Trong khi đó tại văn phòng làm việc, Cedric đang vùi đầu vào đống hồ sơ vụ án buôn lậu thuốc phiện cùng gã bạn thân kiêm đối tác kinh doanh Ethan Jaker. Ethan hào hứng mang ra một chai rượu whisky hảo hạng để ăn mừng, nhưng Cedric thẳng thừng từ chối vì còn phải tập trung làm việc. Bị khước từ, Ethan ấm ức đập mạnh chai rượu xuống bàn, gào lên, "Này Cedric,
đây là whisky an ủi dành cho cậu đấy, vì cuộc hôn nhân của cậu sắp sửa bị hủy bỏ đến nơi rồi. Đến lúc đó, chính tớ sẽ đứng ra làm chứng cho phía vợ cậu đang nói cái quái gì thế hả? Vậy cậu có còn là con người nữa không? Sao cậu có thể bỏ mặc cô dâu của mình ngay từ ngày đầu tiên kết hôn chứ? Cô ấy phải rời xa quê hương để gả cho cậu, vậy mà cậu mò về nhà chưa đầy nửa tiếng đã bỏ đi. Tớ cá là đêm nào cô ấy cũng khóc gối vì cô đơn đấy. Cedric thở dài nhớ lại chuyện tuần trước khi anh tranh thủ ghé qua nhà lấy ít đồ đạc, nhớ lại hình ảnh Dylan đứng ngáp ngắn ngáp dài ngoài hành lang, thản nhiên xin phép cắm hoa trang trí rồi vui vẻ quay về phòng ngủ tiếp. Cedric thầm nghĩ trong lòng, cô ấy hoàn toàn không hề khóc vì cô đơn. Ngược lại, cô ấy sống rất thoải mái và hòa đồng với gia nhân trong nhà. Ethan vẫn không chịu thua, liên tục mắng Cedric là kẻ cuồng công việc. Nhìn gã bạn thân đang làm quá lên, Cedric không giấu nổi nụ cười chế nhạo, cậu nhìn lại mình xem, chẳng phải chính cậu là người đẩy tớ vào tình cảnh này sao? Nếu cậu không gây gổ đánh nhau ở đồn cảnh sát thì tớ đâu có phải bỏ nhà đi ngay sau ngày cưới chứ. Tại gã đó cà khịa tớ trước mà, nếu cuộc hôn nhân của tớ mà bị hủy bỏ, tớ sẽ đổ toàn bộ trách nhiệm lên đầu cậu đấy. Ethan khóc dở mếu dở vội vàng xin lỗi, gã bắt đầu tò mò về cô vợ mới có thể khiến một kẻ lạnh lùng như Cedric thay đổi. Ethan hào hứng đòi gặp mặt nữ chủ nhân, thế nhưng chưa kịp để Ethan dứt lời, cánh cửa văn phòng bất ngờ bị đạp tung. Một người phụ nữ quý phái ăn mặc sang trọng lao vào, đập mạnh tay xuống bàn làm việc của Cedric. Cedric Howard, sao con dám làm thế này với mẹ hả? Ethan hoảng hốt định can ngăn liền bị bà vung dù phang thẳng vào mặt, tránh ra. Sao con dám kết hôn mà không nói một lời nào với mẹ hả? Cedric bình thản nhìn người mẹ đang bừng bừng lửa giận. Tin đồn về đám cưới của con đã lan nhanh vậy sao? Con cứ tưởng báo chí vẫn chưa đưa tin chứ? Ta nghe ngóng được mọi chuyện sớm thôi, con nghĩ ta là ai hả? Ta không ngờ con lại phản bội ta như thế này, đồ đứa con vô ơn. Nói rồi, người mẹ vung chiếc ô lên, giáng thẳng một cú chí mạng về phía anh. May là gã bạn thân Ethan Jaker đã kịp thời lao ra đỡ lấy chiếc ô, cứu anh một bàn thua thấy rõ. Ethan giơ hai tay che chắn, không tiếc lời nịnh hót vị phu nhân đang bừng bừng sát khí. Ôi phu nhân, xin ngài hãy bình tĩnh, hôm nay trông ngài vô cùng lộng lẫy, quyến rũ đến mức tôi không thể đứng nhìn được. Cơn giận của bà phu nhân lập tức hạ nhiệt, bà kiêu hãnh cất giọng, tất nhiên rồi, khi nào mà ta không xinh đẹp cơ chứ? Đúng vậy ạ, chưa từng có ai mặc trang phục sắc tím lại đầy các như ngài. Đúng là màu tím rất hợp với ta thật. Thế nhưng chỉ vài giây sau, bà giật mình sực nhớ ra mục đích chính, bà quay phát lại, đừng có đánh trống lảng. Cedric, con có gì bao biện thì nói mau. Cedric điềm tĩnh đáp, con có gửi thiệp mời cho mẹ mà. Ta chẳng hề nhận được cái nào cả, con gửi tới 3 cái liền, một cái đến dinh thự thủ đô, 2 cái đến biệt thự nghỉ dưỡng. Nhưng người ta báo lại mẹ đang đi du thuyền xanh Helena. Vừa nghe nhắc đến chuyến du lịch, bà lại hào hứng khoe khoang việc mình đã thắng liên tiếp 7 ván ở sòng bài casino. Cedric mỉm cười chúc mừng, nhưng khi sực tỉnh, bà lại nổi trận lôi đình. Nhưng con đâu nhất thiết phải vội vã kết hôn như thế, con có thể hoãn lại cho đến khi nhận được phản hồi từ ta cơ mà. Lại là lão già đó đúng không? Lão già chết tiệt đó định biến con thành con rối đến bao giờ nữa hả? Cedric khẳng định chắc nịch, con chưa từng là con rối của ai cả. Thấy con trai cưới một cô gái nhà Langton, bà hầm hừ nhắc lại mối hiểm thù cũ của gia tộc công tước với gia tộc Langton năm xưa. Nhưng ngay lập tức, Cedric trầm giọng, vợ con là một người rất tốt, cô ấy là một người phụ nữ tuyệt vời. Thật đáng tiếc khi mẹ chưa có cơ hội được gặp cô ấy. Thái độ bảo vệ vợ kiên quyết của Cedric khiến bà phu nhân ngẩn người. Nhìn con trai xuống nước xin lỗi một cách lịch thiệp, bà cảm thấy giận người, vội vã cầm ô quay lưng đi thẳng, không quên để lại một câu mắng, bớt làm việc lại đi, đồ cuồng công việc. Thấy người mẹ như một cơn bão quét qua rồi biến mất, Ethan trầm ồ thán phục. Cedric nhìn gã bạn thân với ánh mắt đe dọa, rồi giải thích lý do anh vùi đầu vào công việc. Vì Dylan muốn dành thời gian chuẩn bị tinh thần trước khi chính thức ra mắt giới thượng lưu, nên anh phải mau chóng giải quyết hết đống hồ sơ này để tối nay có thể trở về dinh thự Brighton bên cô. Thế nhưng, điều Cedric không ngờ tới là mẹ anh không hề bỏ về, mà đang trên chiếc xe ngựa lao thẳng hướng tới dinh thự Brighton để phục kích cô con dâu mới. Trong khi đó, tại dinh thự Brighton yên bình, Dylan hoàn toàn không hay biết điều gì đang chờ đón mình. Cô đang vui vẻ ngồi bên bàn làm việc, nắn nốt từng dòng thư gửi về cho em gái Emily, khoe về căn thư viện khổng lồ và dàn gia nhân vô cùng chu đáo. Viết được một lúc thì cây bút hết mực, Dylan vươn vai thở dài, tự nhủ đêm nay sẽ phải thức trắng để viết tiếp thư cho cha và anh trai. Đúng lúc này, cô hầu gái Peony hốt hoảng lao vào phòng báo tin, phu nhân Yvette, mẹ ruột của Cedric đã đáp bước xuống dinh thự Brighton. Dylan giật mình thẳng thốt, trong cuốn tiểu thuyết kiếp trước, mẹ của Cedric vốn là một nhân vật phản diện kinh điển, nổi tiếng với chiêu trò ném một bao tải tiền vào mặt nữ chính rồi phũ phàng bảo, hãy cầm lấy số tiền này và biến khỏi cuộc đời con trai tôi. Dylan tự dặn lòng phải thật kiên cường rồi tự mình bước xuống sảnh đón khách, thế nhưng ngay khi nhìn thấy mẹ chồng tương lai, Dylan hoàn toàn ngẩn ngơ trước vẻ đẹp đài cát, mặn mà của bà. Cô thầm cảm thán trong lòng, hóa ra sự đẹp trai người người của Cedric hoàn toàn là nhờ di truyền từ người mẹ mỹ nhân này. Hai người cùng lúc lên tiếng, đừng có mà mơ gọi ta một tiếng mẹ chồng, cháu rất vinh hạnh được gặp ngài, phu nhân Yvette. Dylan lúng túng, xin lỗi vì đã cất lời trước, cháu gọi ngài là phu nhân Yvette có được không ạ?
Thấy cô gái trẻ không hề gọi mình là mẹ chồng như dự đoán, phu nhân Yvette lập tức lúng túng. Tùy cô, nhận ra đòn phủ đầu thất bại, bà liền đổi chiến thuật, hất hàm chê bai diện mạo của Dylan. Hừ, ta cứ tưởng lão già đó chọn cho Cedric một người phụ nữ tuyệt vời thế nào, hóa ra cô chẳng có gì đặc biệt cả, nhất là về khoản nhan sắc. Dylan thản nhiên gật đầu, thành thật thừa nhận, phu nhân nói rất đúng ạ, như ngài thấy đấy, cháu hoàn toàn không phải là một mỹ nhân. Thế nhưng, phản ứng tự hạ thấp bản thân của Dylan lại vô tình kích hoạt bản tính thích tỏ ra cứng cỏi của bà phu nhân. Nhìn cô gái trước mặt tủi thân, phu nhân Yvette bỗng đỏ bừng mặt, siết chặt nắm đấm rồi gào lên vô cùng giận dữ. Cô đang nói cái quái gì thế hả? Gương mặt cô mang vẻ đáng yêu mà, nó rất đáng yêu. Nhan sắc của cô hoàn toàn không có vấn đề gì hết. Cú bẻ lái cực gắt này khiến Dylan hoảng hốt trợn tròn mắt. Đến cả cha mẹ đẻ cũng chưa từng khen cô như vậy, thế mà vị mẹ chồng phản diện này lại gào lên khen cô đáng yêu. Dylan bối rối đỏ mặt, cảm ơn phu nhân ạ, ta không nói vậy để cô cảm ơn ta đâu nhé. Ta không phải loại người nông cạn chỉ biết đánh giá người khác qua vẻ bề ngoài. Cô nghĩ ta là ai hả? Dạ không, ý cháu không phải vậy đâu ạ. Cháu chỉ không ngờ một phu nhân kiều diễm như ngài lại để mắt tới một người bình thường như cháu. Thấy cô con dâu khen mình, phu nhân Yvette ngượng ngùng ngoảnh mặt đi chỗ khác, hầm hừ chống chế. Hừ, đúng là cô không phải tuyệt sắc mỹ nhân của các buổi dạ tiệc, tuy nhiên, ta phải thừa nhận trông cô cũng khá dễ nhìn, và ta chắc chắn Cedric cũng nghĩ như vậy khi quyết định kết hôn với cô. Nhìn biểu cảm ngượng ngùng nhưng đầy ấm áp của người mẹ chồng mới gặp, Dylan không khỏi xao xuyến, nhưng trong lòng cô lại thầm chỉnh lại, tiếc là con trai ngài lại hoàn toàn không có cùng suy nghĩ đó về nhan sắc của cô đâu. Phu nhân Yvette vội vàng đính chính lại lời chê bai lúc nãy. Bà giải thích rằng mình không phê bình đường nét gương mặt của Dylan, mà là đang góp ý về gu ăn mặc và cách trang điểm quá mức mộc mạc của cô. Bằng kinh nghiệm của một mỹ nhân giới thượng lưu, phu nhân Yvette bắt đầu chỉ cho cô con dâu từng mẹo trang điểm nhỏ nhất, từ cách dùng nước quả mọng để làm nổi bật hàng mi dài, đến cách tỉa tót lông mày cho sắc nét, rồi cả việc phê bình kiểu tóc búi đơn điệu của Dylan. Kiểu tóc này quá nhàm chán, với xương hàm như của cô, xõa tóc xuống qua tai mới là mốt ở thủ đô lúc này. Chẳng lẽ các hầu gái của cô không biết gì về thời trang hiện đại sao? Thấy mẹ chồng trách móc người làm, Dylan lập tức nhận lỗi về mình để bảo vệ các hầu gái. Xin ngài đừng trách họ ạ, con là người đã yêu cầu họ làm kiểu tóc thường ngày cho thoải mái, con xin lỗi vì không am hiểu nhiều về xu hướng thời trang. Phu nhân Yvette buột miệng thốt ra, đúng vậy, trông cô chẳng khác nào một cô gái quê mùa. Thế nhưng, từ quê mùa vừa thốt ra khỏi miệng, phu nhân Yvette bất ngờ khựng lại. Từ ngữ ấy như khơi gợi lại quá khứ cay đắng của chính bà năm xưa, khi mới từ một diễn viên gốc thường dân bước chân vào thủ đô và bị đám tiểu thư quý tộc miệt thị bằng đúng những lời lẽ ấy. Bà phu nhân chợt thấy hối hận vì đã lặp lại những lời lăng mạ cay nghiệt đó với cô gái trẻ này. Nhìn Dylan hiền lành, lễ phép, khác xa với tưởng tượng về một tiểu thư quý tộc hợm hĩnh, trái tim phu nhân Yvette hoàn toàn bị chinh phục bởi sự đáng yêu của cô con dâu mới. Bà lúng túng chữa cháy, nghĩ lại thì trang phục của cô trông cũng không đến nỗi nào. Dylan mỉm cười rạng rỡ, chân thành cảm ơn lời khuyên bảo của mẹ chồng. Nụ cười thuần khiết như ánh mặt trời của cô khiến trái tim phu nhân Yvette đập liên hồi. Dù cố gồng mình tỏ ra lạnh lùng, bà đành chấp nhận bước vào phòng khách dùng trà cùng cô. Khi nhấp một ngụm trà hoa đoạn tỏa, phu nhân Yvette tò mò về tác dụng an thần của nó. Dylan đỏ mặt ngượng ngùng giải thích, dạ, thực ra tách trà này là để làm dịu sự hồi hộp của chính con đấy ạ. Con vốn rất kém trong việc tiếp khách, lại còn phải đón tiếp một mỹ nhân kiều diễm tuyệt trần như phu nhân nữa. Lời khen ngợi chân thành khiến trái tim phu nhân Yvette hoàn toàn tan chảy, bà sướng rơn trong lòng, nén nụ cười đắc thắng. Thế nhưng khi Dylan ngập ngừng xin lỗi vì đã quá lời với một tiền bối, phu nhân tức giận, tiền bối sao? Sao cô lại xin lỗi ngay sau khi vừa khen ta xinh đẹp cơ chứ? Tại phu nhân sở hữu vẻ ngoài quá đỗi trẻ trung nên con mới lỡ lời ạ. Nghe vậy phu nhân mới hài lòng, gợi chuyện, nhưng mẹ cô và ta cùng tuổi mà đúng không? Dylan gật đầu, mẹ con nếu còn sống, chắc cũng tầm tuổi ngài bây giờ. Thấy Dylan trùng xuống, phu nhân Yvette giật mình hoảng hốt. Bà nhận ra mình đã vô tình nhắc đến sự ra đi của mẹ cô. Trong lúc lúng túng chữa cháy, bà phu nhân càng nói lại càng vụng về, khiến bản thân xịu mặt vì giận chính mình. Phu nhân cố gắng lấy lại bình tĩnh, ngập ngừng chia sẻ câu chuyện của bản thân. Mẹ ta cũng qua đời từ khi ta mới 4 tuổi. Bố Cedric, ngài Alexander, cũng chút hơi thở cuối cùng khi Cedric mới 6 tuổi. Ta cũng từng rất đau khổ, nhưng cuối cùng vẫn vượt qua được. Điều ta muốn nói là con người chúng ta đủ kiên cường để vượt qua mọi biến cố. Chính những nghịch cảnh trong quá khứ đã tạo nên chúng ta của ngày hôm nay. Cô đã trở thành một người phụ nữ tuyệt vời nhờ chính những trải nghiệm đó. Dylan. Những lời bộc bạch chân thành từ đáy lòng của phu nhân Yvette khiến Dylan vô cùng xúc động. Cảm ơn phu nhân Yvette rất nhiều, con cảm thấy ngài giống như một người chị gái mà con chưa từng có vậy. Phu nhân đỏ bừng mặt, tim đập liên hồi. Thấy cô con dâu bối rối xin lỗi vì đã gọi mình là chị gái, phu nhân Yvette biết ván cờ này mình đã thua trước sự đáng yêu của Dylan rồi. Đêm muộn tại dinh thự Brighton, Dylan ngồi bên bàn làm việc sau khi tiễn mẹ chồng. Cô cảm thấy vô cùng may mắn khi từ ngày lên thủ đô chỉ toàn gặp được những người tốt. Thế nhưng khi định viết tiếp thư gửi gia đình, cô mới phát hiện mình đã quên mất lọ mực đã cạn sạch rồi. Không muốn làm phiền cô hầu gái Peony đã đi ngủ, Dylan nhớ ra trong thư viện có sẵn lọ mực nên quyết định tự mình đi lấy. Cùng lúc đó, Cedric vừa đi làm về muộn, vừa bước qua cửa,
quản gia Holden đã ra đón. Cedric liền hỏi thăm tình hình, hôm nay ở nhà có chuyện gì bất thường không? Thưa ngài, phu nhân Yvette đã đến thăm ạ. Cedric giật bắn người, tưởng mẹ mình đến quậy phá, nhưng câu trả lời tiếp theo của quản gia lại khiến anh ngơ ngác. Hai người họ đã trò chuyện vô cùng vui vẻ và thân mật bên tách trà chiều ạ. Phu nhân Yvette lúc về còn nở nụ cười rất tươi. Tân phu nhân thực sự là một nữ chủ nhân tuyệt vời ạ. Cedric bán nghi bán tín, anh bước lên tầng, dừng chân trước cửa phòng Dylan. Anh ngập ngừng định gõ cửa hỏi chuyện, nhưng sợ làm cô thức giấc nên đành quay đi, hướng về phía thư viện để giải quyết nốt công việc còn dở dang. Bước vào thư viện tối om, Cedric thắp ngọn đèn dầu lên, thế nhưng khi ngồi vào bàn, anh kinh ngạc phát hiện lọ mực trên bàn đã không cánh mà bay. Đúng lúc đó, một hương thơm dịu nhẹ thoang thoảng quyện cùng mùi gỗ đàn hương phảng phất qua mũi anh. Chưa kịp định hình chuyện gì đang xảy ra, từ trong bóng tối, một bóng người bất ngờ lao tới va sầm vào Cedric khiến anh ngã nhào xuống đất. Cedric nhăn mặt vì đau, vội vã ngẩng đầu lên, dưới ánh trăng mờ ảo dọi qua khung cửa sổ, Dylan trong chiếc váy ngủ mỏng mong đang ngơ ngác màn cửa sổ. Nhìn cô gái trước mặt, Cedric không khỏi cất giọng ngỡ ngàng. Dylan, thấy cô run rẩy, Cedric tưởng vừa nãy va nhau đã làm cô bị thương. Ai dè Dylan không hề bị thương mà lại lăn ra cười sặc sụa. Ha ha, tôi xin lỗi, không có gì buồn cười đâu, nhưng tôi không ngờ anh lại giật mình đến mức ngã ngửa ra thế. Trong mặt anh lúc đó ngơ ngác buồn cười chết mất. Ha ha, thấy mình bị đem ra làm trò cười, Cedric cay đắng nghiến răng. Anh liền chộp lấy tấm rèm cửa gần đó, quấn chặt lấy Dylan rồi xoay cô vài vòng như một con quay. Dylan chóng mặt gào lên đầu hàng. Ôi trời ơi, Cedric, anh làm cái quái gì thế? Tôi chỉ lỡ cười anh một tẹo thôi mà, cho tôi xin lỗi, tôi chịu thua rồi. Cedric từ tốn gỡ rèm ra, cất giọng lạnh ngắt, tôi lại tưởng có kẻ trộm đột nhập. Thế sao cô lại trốn sau rèm? Tôi không muốn bị coi là kẻ tự tiện xông vào không gian riêng tư của người khác nên mới phản xạ tự nhiên trốn đi. Cụm từ không gian riêng tư của người khác lập tức chạm vào tự tôn của Cedric. Nhìn cô gái trước mặt lúc nào cũng vạch rõ ranh giới với mình, anh nhíu mày, tại sao cô cứ gọi thư viện là không gian riêng tư của người khác thế? Đây đâu phải là phòng ngủ của tôi, cho dù là dưới góc độ pháp luật hay dư luận, cô hoàn toàn có quyền sử dụng căn thư viện này giống hệt như tôi. Nghe những lời khẳng định đường hoàng của anh, Dylan mỉm cười rạng rỡ, cô bắt đầu say sưa chia sẻ tình yêu của mình với những cuốn sách. Dù không phải kẻ mọt sách, nhưng cô lại mê mẩn mùi thơm của giấy cũ và cảm giác tim đập liên hồi khi nhìn những gáy sách đủ màu sắc xếp ngay ngắn bên nhau. Đứng ngắm nhìn nụ cười hồn nhiên, tràn ngập sức sống của Dylan dưới ánh đèn dầu, Cedric bất giác ngẩn ngơ. Trong lòng anh trỗi dậy một cảm giác ấm áp lạ kỳ, anh khẽ mỉm cười, ôn tồn bảo cô cứ tự nhiên đọc bất cứ cuốn sách nào cô thích. Dylan hớn hở cảm ơn anh, rồi chợt nhớ ra một chuyện, à phải rồi, hôm nay phu nhân Yvette có đến thăm đấy. Cedric giật bắn người, sực nhớ ra bà mẹ bá đạo của mình, anh hoảng hốt ướm hỏi, trong đầu đã vẽ ra kịch bản mẹ mình đến quậy phá cô con dâu mới. Cuộc gặp gỡ có ổn không? Mẹ tôi không làm khó cô chứ? Thế nhưng, trái ngược hoàn toàn với sự lo lắng của Cedric, Dylan lại chắp tay, mắt sáng rỡ như sao xa. Tất nhiên là rất ổn rồi, tôi thật sự rất vui vì phu nhân Yvette lại là một người tốt bụng đến thế, bà ấy vừa xinh đẹp lại vừa tốt bụng nữa. Cedric đứng chết lặng tại chỗ, trên đầu hiện lên một dấu hỏi chấm to đùng, cô ấy vừa mới nói mẹ mình tốt bụng sao? Trong ký ức của anh, mẹ anh, phu nhân Yvette vốn là một cựu minh tinh sân khấu nổi tiếng với tính cách kiêu hãnh, cuồng nhiệt và vô cùng dữ dội. Chưa từng có ai dùng từ tốt bụng để miêu tả bà. Anh không thể tưởng tượng nổi rốt cuộc điều kỳ diệu gì đã xảy ra giữa hai người họ vào chiều nay. Nhìn ánh mắt ngập tràn sự kính trọng của Dylan dành cho mẹ mình, Cedric biết cô không hề nói dối. Anh nhếch môi mỉm cười nhẹ nhõm, tự thầm nhủ bản thân đã hoàn toàn đúng đắn khi lựa chọn kết hôn với cô. Dylan hớn hở chắp tay bày tỏ mong muốn được học hỏi nghi lễ và phép ứng xử thượng lưu từ Cedric. Phu nhân Yvette khen anh là một quý ông rất lịch thiệp và am hiểu lễ nghi. Sẽ thật tuyệt nếu tôi có thể vừa ăn tối vừa luyện tập kỹ năng giao tiếp với anh trước khi ra mắt giới thượng lưu đấy. Chuyện đó đơn giản thôi. À, và tôi cũng muốn luyện tập khiêu vũ với anh nữa. Vừa nghe thấy từ khiêu vũ, Cedric lại nhớ đến nỗi đau đôi chân bị giẫm nát ở vũ hội hôm trước, thầm nghĩ liệu bây giờ hối hận có còn kịp hay không. Nhưng Dylan lại đổi ý, phu nhân bảo tôi cần một bạn nhảy nam, nhưng vì anh lúc nào cũng bận rộn công việc nên chắc chúng ta phải nhờ người khác thôi. Từ người khác như đụng trúng dây thần kinh của vị hầu tước, anh lập tức cắt lời, dõng dạc tuyên bố, ai bảo tôi bận chứ, tôi vừa giải quyết xong việc rồi, dạo này tôi rảnh rỗi lắm. Sau khi chốt xong lịch trình, Dylan vui vẻ vẫy tay chào tạm biệt anh để quay về phòng. Thế nhưng vừa bước được vài bước, Cedric bất ngờ cất giọng gọi giật ngược lại, hả, có chuyện gì thế? Cedric cúi xuống nhặt đôi dép bông màu hồng rơi dưới sàn, rồi đưa ra. Dylan lập tức đỏ bừng mặt vì ngượng, do ở quê nhà cô hay đi chân đất nên lúc nãy vội vàng đã quên mất việc xỏ dép. Cô luống cuống lao đến định giật lấy đôi dép, đưa đây cho tôi tự đi được. Thế nhưng Cedric nhẹ nhàng giơ ra chỗ khác, sàn nhà lạnh lắm, cô ngồi yên đi. Trước khi Dylan kịp phản ứng, vị công tước cao quý đã quỳ một gối xuống sàn, nhẹ nhàng nâng bàn chân thon nhỏ của cô lên và xỏ chiếc dép vào. Hành động săn sóc dịu dàng đến từng chi tiết của anh khiến Dylan ngượng chín cả mặt. Anh thạo việc này quá nhỉ. Đây là lần đầu tiên tôi đi giày cho một người phụ nữ đấy. Anh lại bốc phét rồi. Cedric mỉm cười nhìn cô. Tôi nói thật đấy.
Nhưng vậy cũng tốt, vì những chuyện thế này có lẽ sẽ còn xảy ra rất thường xuyên trong tương lai. Trái tim Dylan đập liên hồi như muốn nhảy khỏi lồng ngực, cô hoảng hốt chồm dậy rảo bước thật nhanh ra cửa để trốn chạy khỏi sự dịu dàng nguy hiểm này. Thế nhưng, vừa bước ra đến ngưỡng cửa, Dylan khựng lại, cô quay đầu nhìn anh, nở một nụ cười thẹn thùng, "Chúc anh ngủ ngon, Cedric." Cedric ngẩn ngơ nhìn nụ cười ấy, khẽ đáp lại, "Chúc cô ngủ ngon, Dylan." Từ ngày Dylan xuất hiện, dinh thự Brighton vốn trầm mặc nay bỗng bừng sáng và tràn ngập niềm vui. Anh nhận ra, người thay đổi nhiều nhất sau cuộc hôn nhân này, hóa ra lại chính là bản thân anh. Những ngày sau đó, dinh thự Brighton biến thành một lò luyện thi thực thụ dưới sự chỉ đạo của phu nhân Yvette. Mẹ chồng nghiêm khắc kiểm tra Dylan từng gia tộc lớn nhỏ trong giới thượng lưu. Nếu trả lời đúng, Dylan sẽ được thưởng một tách trà Earl Grey hương hoa hồng hảo hạng, còn nếu trả lời sai, cô phải uống một thứ trà đắng ngắt pha bột ớt cay xè. Nhờ sự trợ giúp nhiệt tình của hai cô hầu gái Peony và Rebecca, Dylan xuất sắc vượt qua các câu hỏi về danh tộc quý tộc và cả tiểu sử của công tước Maynard. Vừa thưởng thức chiếc bánh ngọt sau buổi học, Dylan chưa kịp tận hưởng niềm vui thì phu nhân Yvette đã mỉm cười thông báo, "Uống trà xong, chúng ta sẽ bắt đầu bài học khiêu vũ trong phòng vũ hội nhé." Dylan sặc trà, thầm gào trong lòng, "Cho tôi tận hưởng khoảnh khắc này thêm một chút nữa thôi có được không a?" Thế nhưng, buổi học khiêu vũ mới thực sự là một cơn ác mộng. Phu nhân Yvette tỏ ra vô cùng khắc nghiệt, liên tục hô vang lệnh tập luyện. "Làm lại, đây là nhịp 4/4, cô xoay quá nhanh rồi, làm lại, tay phải cô làm sao thế hả? Trông nó đung đưa như con rối gãy tay vậy. Làm lại, làm lại." Dylan mệt phờ người, ngã gục xuống ghế sofa. Phu nhân Yvette lắc đầu ngao ngán, phải thừa nhận rằng Dylan đúng là một thảm họa khiêu vũ. Dù vậy, bà vẫn ôn tồn động viên khi thấy cô nhụt chí. "Được rồi, đừng nản lòng." Cô tiếp thu rất nhanh các bước nhảy waltz và galop. Nhưng riêng với điệu Mazurka, tại sao cô lại gặp nhiều khó khăn đến vậy? Dylan đỏ mặt, ngượng ngùng nhớ về gã hôn phu cũ ăn hại Miles. Dạ, có lẽ do ở quê nhà con ít có cơ hội nhảy điệu này, với lại người hay nhảy cùng con trước đây cũng nhảy chẳng giỏi giang gì. Ra là cô bị nhiễm thói quen nhảy xấu ngay từ đầu, như vậy cô cần được huấn luyện gắt gao với một bạn nhảy chuẩn chỉnh. Sẽ thật tốt nếu tìm được ai đó có vóc dáng tương đồng với Cedric. Dylan ngơ ngác chớp mắt, "Phu nhân Yvette, có lý do gì khiến con không thể luyện tập trực tiếp với chính Cedric không ạ?" "Cái gì? Với Cedric sao?" "Vâng, ngài ấy bảo với con là dạo này ngài ấy có rất nhiều thời gian rảnh rỗi mà." Phu nhân Yvette giật bắn người. Một kẻ cuồng công việc như Cedric, kẻ luôn tự vẽ ra việc để làm ngay cả khi hết việc, mà lại dám bảo mình rảnh rỗi sao? Phu nhân nhếch môi nở nụ cười gian xảo, lập tức hiểu ra vấn đề. "Ồ, nếu Cedric đã nói vậy thì chắc chắn là đúng rồi. Hai đứa nên dành thời gian cho nhau đấy, hay là hôm nay chúng ta nghỉ sớm nhé? Ta không muốn cô quá mệt mỏi trước khi Cedric về nhà đâu." Dylan ngây thơ đồng ý mà không hề hay biết ẩn ý sâu xa trong lời nói của mẹ chồng. Tối hôm đó, Cedric đi làm về sớm, được quản gia thông báo Dylan đang chờ ở phòng vũ hội. Anh thong thả bước lên tầng. Cánh cửa mở ra, âm thanh ngân nga trong trẻo vang vọng khắp căn phòng rộng lớn. Dylan đang một mình tự đung đưa theo điệu nhạc, xoay người một cách vô cùng uyển chuyển và duyên dáng. Cedric lặng lẽ đứng tựa cửa ngắm nhìn. Khi cô vừa hoàn thành điệu nhảy, anh khẽ vỗ tay chúc mừng. Dylan giật mình quay lại, "Ôi trời, anh làm tôi giật cả mình, đến thì phải lên tiếng chứ." Cedric bước lại gần, "Cho tôi xin lỗi, tại vẻ đày các của cô khiến tôi say đắm đến mức chỉ biết đứng nhìn mà thôi." Lời khen bất ngờ của vị công tước làm Dylan đỏ bừng mặt, ngượng ngùng không thốt lên lời. Mặc dù vẫn còn đỏ mặt vì ngượng, Dylan vẫn kéo Cedric ra giữa phòng vũ hội để luyện tập. Cô giải thích lý do không thuê nhạc công là vì phu nhân Yvette sợ tin đồn cô nhảy kém sẽ lan ra ngoài, nên hai người đành dùng đến hộp nhạc tự động. Tiếng nhạc điệu Mazurka vang lên, hai người bắt đầu nhịp nhàng theo giai điệu. Kết thúc điệu nhảy, Dylan tự hào ngẩng đầu hỏi, "Anh thấy sao? Anh có thấy sự tiến bộ nào không?" "Có chứ, cô đã tiến bộ rất nhiều." Dylan sướng rơn trong lòng vì suốt cả bài nhảy cô không dẫm lên chân anh dù chỉ một lần. Thế nhưng Cedric lại bình thản bồi thêm một câu, "Vấn đề của cô là, cô đã không dẫm lên chân tôi." Dylan hoảng hốt lùi lại 3 bước, ánh mắt đầy nghi ngại, "Thưa ngài, không lẽ anh thuộc tuýp người thích bị bạn nhảy dẫm lên chân sao?" "Dĩ nhiên là không rồi, ý tôi là cô quá tập trung vào việc né đôi chân của tôi thay vì tận hưởng điệu nhảy. Cơ thể cô cứng đờ như gỗ vậy, lúc ở một mình trông cô nhảy rất tự nhiên mà, sao phải gồng mình lên né chân người khác làm gì? Nhưng nếu tôi không cẩn thận, tôi sẽ dẫm nát chân anh mất." "Chẳng sao cả, cô cứ tự nhiên dẫm lên chân tôi thoải mái đi. Thử dẫm ngay bây giờ xem nào." Dùng hết sức mà dẫm. Thấy Cedric tự tin khiêu khích, Dylan không ngần ngại tung một cú dẫm gót nhọn cực mạnh xuống chân anh. Thế nhưng thay vì tiếng la đau đớn, Dylan lại cảm nhận được một bề mặt cứng như đá. Cedric nhếch môi nở nụ cười đắc thắng, "Tôi đã lót một tấm kim loại bên trong giày rồi." Dylan tức đến bốc khói đầu, cảm thấy tự tôn bị tổn thương sâu sắc, thật là xúc phạm, anh hoàn toàn không tin tưởng vào khả năng khiêu vũ của tôi. Cedric mỉm cười ôn tồn trấn an, "Tôi chỉ muốn cô hiểu rằng làm sai cũng không sao cả, nên cứ thả lỏng ra đi." Lời động viên dịu dàng của Cedric như tiếp thêm động lực cho Dylan, cô xốc lại tinh thần, quyết tâm nhảy thật tốt. Cả hai cùng hòa mình vào điệu nhạc, di chuyển vô cùng nhịp nhàng và ăn ý. Khi nhạc kết thúc, Cedric không tiếc lời khen ngợi, "Xuất sắc lắm, bất ngờ thật đấy." Dylan hớn hở reo lên,
không quên khen ngợi khả năng dẫn nhảy tuyệt vời của Cedric. Cedric thản nhiên đáp, dù sao thì dạo gần đây tôi cũng có một bạn nhảy khá thường xuyên mà. Dylan lập tức bắt được sóng, nở nụ cười gian xảo trêu chọc, ồ, ra là vậy sao? Thấy vậy, Cedric cuống quýt giải thích, tôi đang nói đến mẹ tôi mà. Tôi đã nói gì đâu, nhưng nếu anh bảo thế thì chắc là đúng rồi, ha ha. Nhìn Dylan vui vẻ trêu đùa về người yêu cũ của mình, Cedric bất ngờ siết chặt nắm đấm. Bầu không khí trêu đùa vụt biến mất, anh nghiêm túc nhìn cô, Dylan, cô có cảm thấy bận lòng không? Khi trong tương lai rất có thể cô sẽ phải đối mặt trực tiếp với Katarina. Katarina Rossum, người tình cũ của Cedric, đồng thời là một quyến phụ vô cùng sành sỏi và nổi tiếng trong giới thượng lưu. Anh lo ngại rằng nếu gặp mặt, Katarina sẽ có những lời lẽ mỉa mai hay coi thường một cô gái đến từ vùng quê như Dylan. Thế nhưng, Dylan lại thản nhiên trả lời, không đâu, chuyện đó hoàn toàn không làm tôi bận lòng chút nào. Cô đang nói dối vì sợ làm tôi khó xử đúng không? Tôi thề là không phải, tôi thực sự không quan tâm đến những mối tình trong quá khứ của anh. Sự thản nhiên của Dylan khiến Cedric vô cùng bối rối. Anh không hề hay biết rằng sở dĩ Dylan không bận tâm đến Katarina là vì cái tên này chưa từng xuất hiện trong tiểu thuyết kiếp trước. Điều cô thực sự bận lòng chính là ngày nữ chính Upline xuất hiện. Thế nhưng, Cedric lại hiểu lầm sự thờ ơ của cô thành việc cô vẫn còn vương vấn gã hôn phu cũ Miles. Tại sao mình lại thà muốn cô ghen gông với Katarina còn hơn là nhớ nhung gã đàn ông kia chứ? Để phá tan bầu không khí gượng gạo khi khiêu vũ, Dylan chủ động chọc ghẹo, anh biết quá nhiều điểm yếu của tôi rồi, còn tôi lại chẳng biết điểm yếu nào của anh cả. Cho nên tôi muốn biết điểm yếu của anh là gì. Anh có sợ ma không? Tôi không tin trên đời có ma. Thế có sợ côn trùng không? Nếu thấy chúng, tôi sẽ bắt lại rồi thả ra ngoài sân. Dylan bĩu môi hầm hừ, anh chẳng thú vị chút nào, nói cho tôi một cái đi mà. Tôi đâu có ngốc đến mức tự tay giao vũ khí cho cô dùng để chống lại tôi. Dylan nhếch môi cười danh mãnh, vậy sao? Phu nhân Yvette vừa kể cho tôi nghe là hồi 6 tuổi, anh toàn phát âm sai từ Mille Filler thành Miley Filler đấy nhé. Cả hai cùng bật cười vui vẻ, kéo gần lại khoảng cách. Ngày hôm sau, Dylan đồng ý đi mua sắm cùng phu nhân Yvette tại trung tâm thương mại Elrod. Sau 6 tiếng đồng hồ bị mẹ chồng kéo đi hết tiệm giày, tiệm trang phục rồi quán bánh ngọt, Dylan mệt đến mức lảo đảo sắp gục ngã. Thấy cô con dâu đuối sức, phu nhân Yvette tò mò hỏi han, trông cô có vẻ hơi mệt đấy, Dylan. Thể lực của cô hơi kém thì phải. Dylan xù lông xù cánh, một cô gái từng cưỡi ngựa đi săn trong rừng như cô mà lại bị chê là kém thể lực sao? Cô liền khoe mình từng học cả đấu kiếm lẫn bắn súng trường cùng người anh song sinh. Phu nhân Yvette lẩm nhẩm nhỏ trong miệng, thế sao nhảy lại giờ tệ thế không biết. Cô khóc ròng, tôi nghe thấy đấy nhé, phu nhân Yvette. Bà phu nhân ho khan, khụ, thế Cedric có giúp ích được gì cho cô không? Có chứ ạ, anh ấy đã cho con rất nhiều lời khuyên bổ ích. Xe ngựa dừng lại trước tiệm làm đẹp xa hoa. Thế nhưng, ngay khi vừa bước xuống xe, nụ cười trên môi phu nhân Yvette lập tức vụt tắt. Bà nheo mắt, tỏa ra sát khí đùng đùng, đúng là xui xẻo thật, xem ai đang ở đây này. Dylan tò mò nhìn qua, ánh mắt cô lập tức chạm phải một người phụ nữ sang trọng nhưng đầy vẻ soi mói. Trong đầu Dylan bùng lên tiếng chuông cảnh báo, đó chính là Sabrina Howard. Sabrina Howard là vợ của chú Cedric. Trong tiểu thuyết, hai vợ chồng gã chú ruột này chính là phản diện chính, luôn âm mưu chiếm đoạt tước vị và gia sản của công tước. Theo nghi lễ thượng lưu, người có tước vị thấp hơn phải chủ động chào hỏi trước. Mặc dù Sabrina là vợ của đứa con thứ hai, nhưng bà ta lại săm soi, nở nụ cười khinh bỉ chào phu nhân Yvette bằng cái tên phu nhân Diamond. Cái tên thời còn làm diễn viên thường dân của Yvette, vốn chỉ được dùng trên các tờ báo lá cải để hạ thấp bà. Phu nhân Yvette không phải dạng vừa, lập tức ngẩng cao đầu, chào buổi sáng, phu nhân Sabrina. Bà thầm nghĩ trong lòng, nhưng người sẽ kế thừa tước vị công tước lại là con trai ta, rốt cuộc cô nghĩ mình là ai chứ? Sabrina quay sang nhìn Dylan, ồ, đây là ai thế này? Ra là vị tân phu nhân mà người ta đang sầm xì dạo gần đây. Xin lỗi vì tôi đã vắng mặt ở đám cưới nhé, chồng tôi bận việc quá mà. Nghe giọng điệu mỉa mai hạ thấp đám cưới của mình, Dylan không hề bối rối. Cô nở nụ cười rạng rỡ, thẳng thừng đáp trả, phu nhân không cần phải lo đâu ạ. Tất cả những khách mời thực sự quan trọng đều đã có mặt để chúc phúc cho chúng tôi rồi. Tôi cảm thấy vô cùng biết ơn ạ. Sabrina tức đến méo cả mặt, liền châm biếm cuộc hôn nhân diễn ra quá nhanh chóng. Thậm chí còn cố tình bóng gió rằng Dylan đã mang thai trước nên mới phải cưới gấp, giống hệt như phu nhân Yvette năm xưa. Cơn giận của phu nhân Yvette bùng lên, để bảo vệ danh dự cho cô con dâu, bà lập tức phát huy tài năng diễn xuất thiên bẩm của một cựu minh tinh. Bà rơm rớm nước mắt, cất giọng vô cùng xúc động về một tình yêu định mệnh từ cái nhìn đầu tiên. Nhận ra mẹ chồng đang tạo đà cho mình, Dylan lập tức tung ra toàn bộ vốn kinh nghiệm từ những cuốn tiểu thuyết ngôn tình đã đọc. Cô áp hai tay lên má, giả vờ thẹn thùng cất giọng, chuyện này thật ngượng ngùng. Lần đầu tiên gặp Cedric trên đường đến dinh thự, vừa nhìn vào mắt anh ấy, cháu đã biết đây chính là người đàn ông đặc biệt của đời mình. Rồi chỉ 4 ngày sau khi gặp mặt, anh ấy đã cầu hôn cháu theo cách lãng mạn nhất ngay giữa phòng vũ hội. Phu nhân Yvette lẫn Sabrina đều hít một hơi thật sâu. Dylan tiếp tục diễn sâu. Đúng vậy, ngay giữa điệu nhảy, anh ấy đã quỳ một gối xuống sàn và ngỏ lời cầu hôn cháu tới 2 lần. Ngài công tước vô cùng vui mừng, còn cháu thì xúc động đến mức chân tay run rẩy, phải nén nước mắt để nói đồng ý đấy ạ. Phu nhân Yvette sướng rơn,
mắt sáng rỡ như sao. Trời đất ơi, con trai ta đã làm vậy sao? Ôi giá như ta được tận mắt chứng kiến cảnh đó. Màn đáp trả diễn xuất đỉnh cao của hai mẹ con khiến Sabrina hoàn toàn câm nín. Thế nhưng đúng lúc đó, cô gái trẻ đi cùng Sabrina bước lên, thật là một câu chuyện ngọt ngào. Tôi đã quen biết Cedric từ rất lâu rồi, nhưng chưa bao giờ tưởng tượng được anh ấy lại lãng mạn đến thế đấy. Cô gái này chính là Cecilia, con gái ruột của Sabrina. Thấy Cecilia không tin, Dylan liền tiếp tục thêm mắm thêm muối vào câu chuyện tình yêu hư cấu của mình. Cô áp tay lên má, thẹn thùng cất giọng, thú thật thì anh ấy đã thú nhận rằng lý do anh ấy cầu hôn là vì tình đầu đấy ạ. Nghe vậy, Sabrina bĩu môi. Bà ta không tiếc lời lăng mạ phu nhân Yvette và Cedric. Chà, thật khó tin, nhưng phải công nhận Cedric rất giống người mẹ diễn viên gốc thường dân của mình. Anh ta thay người yêu như thay áo và chưa từng ở bên người phụ nữ nào quá lâu. Lên báo lá cải liên tục vì scandal, vậy mà giờ lại bảo đã tìm thấy tình yêu đời mình, thật đúng là một phép màu kỳ diệu. Thấy Sabrina liên tục dùng những lời lẽ cay nghiệt để miệt thị mẹ con Cedric, ngọn lửa giận dữ trong lòng Dylan bùng cháy. Đã như vậy thì cô tuyệt đối sẽ không nương tay. Dylan nở nụ cười rạng rỡ, phu nhân nói rất đúng. Và chính khía cạnh đó của Cedric lại là điều hấp dẫn tôi nhất, một quý tộc luôn là tâm điểm của sự chú ý, chẳng phải đó là một biểu tượng vinh quang sao? Những bài báo đó chỉ là đòn chọc phá của những kẻ ghen ăn tức ở mà thôi, một người quyến rũ như anh ấy hoàn toàn có quyền mang gánh nặng đó. Tôi chỉ cảm thấy mình là người phụ nữ may mắn nhất đất nước này khi được anh ấy quỳ gối cầu hôn. Thấy Sabrina bắt đầu xịu mặt, Dylan tung đòn quyết định, thật ra, mấy chuyện tình ái trước hôn nhân chẳng có gì đáng bận tâm. Tôi chắc chắn có những kẻ còn dễ làm ô danh gia tộc hơn nhiều, bằng thói cờ bạc, bạo lực và nghiện rượu đấy. Sắc mặt Sabrina lập tức biến thành màu gan gà. Dylan thản nhiên kể lại toàn bộ scandal của Morgan Howard, con trai cả của Sabrina. Hắn là một gã ăn chơi trác táng, phá gia chi tử, 2 lần bị đuổi học, nợ nần ngập đầu ở sòng bài rồi đánh người gây gổ. Trong tiểu thuyết, hắn thậm chí còn âm mưu bắt cóc và sàm sỡ nữ chính Upline khi cô đang mang thai, trước khi bị tống giam vào tù. Một kẻ đê tiện làm nhục gia tộc như thế, phu nhân có đồng ý với tôi không? Bị đòn gậy ông đập lưng ông giáng thẳng vào mặt, Sabrina run rẩy vì nhục nhã. Bất ngờ, cô con gái Cecilia đứng bên cạnh lỡ bật cười thành tiếng, nhận ra mẹ mình nhìn sang, Cecilia vội chữa cháy là bị ho, không thể chịu đựng thêm sự tủi hổ. Sabrina nuốt cay đắng vào trong, cô giữ vẻ xã giao rồi đưa ra lời mời. Để tạ lỗi vì sự đường đột hôm nay, tôi có thể mời cô đến dự bữa tiệc vũ hội do gia đình tôi tổ chức sau 2 tuần nữa được không? Dylan. Thấy mẹ chồng Yvette nháy mắt ra hiệu nhận lời, Dylan mỉm cười lịch thiệp, cháu rất sẵn lòng, cảm ơn lời mời của phu nhân. Ngay khi mẹ con Sabrina quay lưng đi khỏi, phu nhân Yvette đã phấn khích ôm chồm lấy Dylan, reo hò rộn rã, Dylan, con làm tốt lắm, xuất sắc lắm luôn. Lát sau, phu nhân Yvette bức xúc xả hết nỗi lòng về sự tráo trở của mụ phù thủy Sabrina. Dylan gật gù đồng tình, khẳng định cô cũng vô cùng căm ghét những kẻ chuyên đi lăng mạ gia đình người khác. Nghe vậy, phu nhân Yvette khẽ khựng lại, tim đập liên hồi, tìm được đồng minh, bà liền bốc phốt con trai. Cedric lúc nào cũng khuyên bà nên chịu đựng và bỏ qua cho nhà gã chú ruột, dù cho gã chú đó chỉ toàn gây ra rắc rối rồi đẩy công việc cho Cedric giải quyết. Vì không còn là người của gia tộc công tước nên bà không thể trực tiếp can thiệp, nhưng mỗi lần nhìn thấy con trai chịu thiệt thòi, bà lại không sao cầm lòng được. Nhìn sự bất lực của người mẹ, Dylan cất giọng đầy kiên quyết, phu nhân Yvette, từ giờ trở đi con sẽ thay ngài nổi giận. Nếu họ còn dám gây sự lần nữa, con sẽ trút toàn bộ sự phẫn nộ lên đầu họ. Con hoàn toàn có quyền làm vậy, vì con là vợ của công tước tương lai mà. Trái tim phu nhân Yvette hoàn toàn bị đốn gục trước sự bảo vệ ngọt ngào của cô con dâu. Sau khi vào làm đẹp, bà đột nhiên hỏi, nhưng mà Dylan, con gọi công tước là ông nội, vậy sao con không gọi ta là mẹ chồng, chúng ta là gia đình mà. Dylan xấu hổ đỏ chín mặt, vậy thì từ nay về sau, con xin phép gọi ngài là mẹ chồng ạ. Trở về phòng nghỉ, Dylan thư thái thưởng thức món bánh ngọt thơm ngon do đầu bếp chuẩn bị. Nhìn các hầu gái Peony và Rebecca luôn hết lòng quan tâm, lo lắng cho mình từ tách trà nóng đến chiếc chăn đắp chân, Dylan cảm thấy vô cùng ấm áp nhưng cũng không khỏi chạnh lòng. Cô biết rằng sự xa hoa và những tình cảm chân thành này vốn dĩ thuộc về nữ chính Upline. Một ngày nào đó khi nhiệm vụ hoàn thành, cô sẽ phải thu dọn hành lý rời khỏi dinh thự Brighton này. Càng nghĩ đến ngày chia ly, mắt Dylan lại rơm rớm lệ, cô tự mắng bản thân không được đắm chìm vào sự êm ấm này để rồi phải đau khổ. Đúng lúc Dylan đang ngập trong đống suy nghĩ ủ dột thì tiếng gõ cửa khẽ vang lên, cánh cửa phòng hé mở, nhìn thấy người bước vào, Dylan giật bắn người khựng lại. Không phải cô hầu gái, mà chính là Cedric, vị công tước cao quý đang tự tay bê một khay trà ấm áp bước vào phòng cô. Phần 1 đến đây là hết, hãy cho kênh một like và một đăng ký để theo dõi tập mới nhất nhé. Yêu mọi người.